그러면 같이 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu nhé. 저희를 언제나 사랑하시는 고마우신 우리 아버지 하나님, 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 예수님의 보혈로 저희를 구원해 주심에 너무나 감사드립니다. Chúa, chúng con cảm tạ Chúa rất nhiều vì Ngài đã cứu rỗi chúng con bằng huyết báu của Đức Chúa Giêsu. 저희를 주님 몸된 교회로 인도해 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã dẫn dắt chúng con đến hội thánh thân thể của Chúa. 아버지의 말씀과 믿음의 교제를 통해 하나님 뜻 가운데 살아갈 수 있도록 늘 도와주심도 Chúng 감사드립니다. con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã luôn giúp đỡ chúng con, để chúng con dẫn dắt chúng con để chúng con có thể luôn sống ở trong ý muốn của Chúa thông qua lời của Ngài và thông qua sự thông công của đức tin. 이번 하이퐁 집회 주께서 앞서 행해 주시고 함께 해 주셔서 또 복음이 선포될 수 있도록 도와주심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì đợt hội thảo Kinh Thánh ở Hải Phòng này, Chúa cũng vừa rồi Ngài cũng đã đi trước làm công việc của Ngài và ở cùng với chúng con và giúp đỡ. 저희 육체의 남은 때 더욱 하나님의 뜻을 좇아 복음 전하는 일에 힘써 살아갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Vì xin Chúa Ngài dẫn dắt chúng con để trong phần đời còn lại của chúng con có thể đuổi theo ý muốn của Chúa, chúng con có thể dốc hết sức mình trong công tác truyền giao tin lành. 이 마지막 때에 저희 모든 삶을 온전히 주님께 드리기를 원합니다. Chúa ơi, chúng con mong muốn rằng trong thời kỳ cuối cùng này, chúng con có thể dâng trọn đời sống của chúng con lên cho Chúa. 또 여러 가지 어려움에 있는 우리 형제자매님들 주께서 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ cho những anh chị em nào đang gặp phải nhiều khó khăn. 선하신 하나님을 믿는 믿음으로 소망 가운데 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để các anh chị em đó có thể luôn sống ở trong niềm hy vọng về Chúa là đấng giúp đỡ và đấng nhân lành. 오늘의 모든 일정도 선하신 주님의 손길에 의지합니다. Và mọi lịch trình sẽ diễn ra trong ngày hôm nay, chúng con cũng đều nương cậy vào bàn tay thiện lành của Chúa. 저희를 구원하여 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Cảm tạ Chúa, Ngài là đấng đã cứu rỗi chúng con và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 예, 창세기 구약 성경 창세기 찾겠습니다. Chúng ta 25장 mở sách Kinh Thánh Cựu Ước ạ, sách Sáng Thế Ký đoạn 25 ạ. 27절입니다. Sáng Thế Ký đoạn 25 câu 27 ạ. 제가 좀 필요한 부분 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc những cái phần cần thiết đấy nhá. 그 아이들이 장성함에 에서는 익숙한 사냥꾼인 고로 들 사람이 되고 야곱은 종용한 사람인 고로 장막에 거하니 Khi hai đứa trẻ lớn lên, Esau trở nên một thợ săn giỏi, thích rong ruổi ngoài đồng ruộng, còn Jacob là người trầm tĩnh, thường ở trong trại. 29절입니다. Câu 29 ạ. 야곱이 죽을 쑤었더니 에서가 들에서부터 돌아와서 심히 곤비하여 Một hôm khi Jacob đang hầm một món súp thì Esau từ ngoài đồng về đói lả. 야곱에게 이르되 내가 곤비하니 그 붉은 것을 나로 먹게 하라 한지라. 그러므로 에서의 별명은 에돔이더라. Esau nói với Jacob, em cho anh ăn ngay món gì đỏ đỏ kia đi, vì anh đang đói lả người. Vì vậy, người ta gọi Esau là Edom. 야곱이 가로되 형의 장자의 명분을 오늘날 내게 팔라. Jacob nói, anh bán quyền trưởng nam cho em trước đi. 에서가 가로되 내가 죽게 되었으니 이 장자의 명분이 내게 무엇이 유익하리요. Esau bảo, sắp chết đến nơi rồi, anh còn dùng quyền trưởng nam làm gì nữa? 33절, 34절은 같이 읽습니다. Câu 33 và câu 34 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 야곱이 Jacob nói, 가로되 vậy thì 오늘 anh hãy 내게 thề trước đi. 맹세하라. Esau 에서가 liền thề và bán 맹세하고 quyền trưởng nam 장자의 cho 명분을 Jacob. Rồi 야곱에게 Jacob cho 판지라. Esau ăn 야곱이 bánh và sốt 떡과 đậu. 팥죽을 Ăn uống xong, 에서에게 Esau 주매 đứng dậy và 에서가 đi. 먹으며 Esau đã 마시고 khinh rẻ quyền 일어나서 trưởng nam như 갔으니 thế đấy. 에서가 장자의 명분을 경홀히 여김이었더라. 예. 이 철로역정이라고 하는 책은요, 성경 다음으로 기독교인들에게 많은 영향을 주었다고 합니다. Cái cuốn sách có cái tên tựa đề là Thiên lộ lịch trình á, là cái cuốn sách được có cái gây ảnh hưởng
lớn nhất cho các cơ đốc nhân sau sách Kinh Thánh ạ. 그 철로역정의 내용은 한 사람이 구원을 받고 천성에 가기까지의 그 여정이 기록이 되어 있는데요. Và nội dung ở trong cái cuốn sách Thiên Lộ Lịch Trình này là ghi chép về một người nhận được sự cứu rỗi và cái hành trình người này từ sau khi nhận được sự cứu rỗi cho đến lúc đi lên thiên thành ạ. 예, 이야기 형식, 소설 형식이라 읽기 쉽고 재밌습니다. Nó viết theo kiểu tiểu thuyết ạ. Thế nên là chúng ta có thể đọc cảm thấy nó thú vị và hay ạ. 그리고 또 재밌는 것은 그 인물의 그 특성이 바로 이름으로 이렇게 표현이 됩니다. Và điều đặc biệt ở đây đó là trong các nhân vật ở trong cái cuốn sách này thì tên của nhân vật đó là theo đúng như tính cách được đặt theo đúng như tính cách của người đấy ạ. 예, 그러니까 이 그리스도인이 천성까지 가는 데에 옆에서 이렇게 힘을 주고 응원해주고 격려해주는 동행자가 한 명 있는데요. Thế là trong cái hành trình mà cơ đốc nhân, người tên là cơ đốc nhân này đi lên tìm kiếm đến thiên thành ạ, thì luôn có một nhân vật đã luôn ở đồng hành bên cạnh giúp đỡ khích lệ cho người này ạ. 그 친구의 이름이 바로 소망입니다. Và tên của người bạn đó chính là hy vọng ạ. 예, 우리도 그리스도인들 주님의 소망으로 천국까지 이렇게 갈 수 있잖아요. Cơ đốc nhân thì có thể đem theo niềm hy vọng và bước đi đến thiên đàng, đúng không ạ? 자, 그런데 하루는 이 그리스도인과 소망이 길을 잃었습니다. Nhưng mà một ngày nọ thì cơ đốc nhân và hy vọng này đã đã bị lạc đường ạ. 예, 그래서 잘못된 길로 들어서는데 어디로 가게 되냐면요. Rồi đi vào một cái đường sai lệch ạ. Và đã đi vào đâu ạ? 예, 의심의 성으로 가게 됩니다. Đã bước vào trong cái thành nghi ngờ ạ. 그 의심의 성의 주인은 절망의 거인이에요. Và chủ nhân của cái thành nghi ngờ này đó là người khổng lồ của tuyệt vọng ạ. 그리고 그 절망의 거인의 아내는 불신입니다. Và vợ của người khổng lồ tuyệt vọng này là sự bất tín ạ. Tên là bất tín ạ. 그러니까 이 절망의 거인과 불신이라는 두 부부는요. 의심의 성의 그 그리스도인들을 이 의심의 성으로 몰아넣고 Thế nên là người khổng lồ tuyệt vọng này cùng với vợ của hắn ta là bất tín đã nhốt giam giữ cơ đốc nhân bị lạc lối vào trong cái thành nghi ngờ này. 그리고 이제 그 안에서 막 두들겨 패고 때리는 이제 그런 사람들입니다. Họ là những cái người mà nhốt cơ đốc nhân vào trong đó rồi đánh đập ạ. 근데 우리 그리스도인들도 그럴 수 있죠. Và cơ đốc nhân chúng ta cũng có thể như vậy ạ. 의심에 사로잡히게 되면요. Khi mà chúng ta bị cái sự nghi ngờ nó bắt giữ. 진짜 전도가 되는 걸까? Thực sự có truyền giảng được không? 하나님이 나를 버리신 건 아닐까? Có phải Đức Chúa Trời đã bỏ rơi mình không? 내가 이렇게 주님 뜻대로 살아가는 게 맞을까? Rồi việc mình cứ sống theo ý muốn của Chúa như này có đúng không? 그러면서 하나님에 대한 불신이 올라올 수 있잖아요. Rồi suy nghĩ như vậy rồi có thể là sẽ nảy sinh cái sự bất tín ở trong lòng, đúng không ạ? 그러면서 절망도 할 수 있고요. Rồi bất tín như vậy thì dẫn đến có thể tuyệt vọng ạ. 그 절망의 거인이 그리스도인과 소망을 이제 지하 감옥에 가둡니다. Người khổng lồ tuyệt vọng này thì đã giam giữ cơ đốc nhân, những cơ đốc nhân vào trong ngục ạ. 그러면서 이제 줄과 칼을 이렇게 건네줘요. Xong rồi đưa cho một cái dây và một cái dao như thế này. 목 매달아 죽든지 스스로 칼로 자결해서 죽든지 이제 그렇게 하라고 하는 거죠. Đưa cho như vậy là để cho là một là tự kết liễu bản thân mình dùng dây để thắt cổ, hai là dùng dao tự đâm mình mà chết ạ. 그 내용을 보면 그 엘리야가 로뎀나무 아래서 스스로 죽기를 구하였던 그게 생각이 납니다. Và khi mà đọc cái nội dung ở trong cái sách Thiên Lộ Lịch Trình về cái điều đó thì thầy nhớ đến Eli là người ngồi dưới một cái cây giếng riêng và cầu xin được chết ạ. 예, 하나님의 선하심을 신뢰하지 못하고 불신하게 되면요. Khi không tin cậy vào sự thiện lành của Đức Chúa Trời và bất tín 너무 절망이 되니까요. và trở nên rất là tuyệt vọng rồi 신앙을 그만두고 싶은 마음이 들 수도 있죠. thì cũng có thể nảy sinh cái tấm lòng là muốn từ bỏ đức tin ạ. 그래서 그 그리스도인은 굉장히 이제 그 의심의 성 감옥에 갇혀서 무기력하게 됐습니다. Vậy nên cơ đốc nhân thì bị giam giữ vào cái thành nghi ngờ đó và trở nên bất lực ạ. 자, 그런데 그 옆에서 또 소망이 이렇게 격려를 해주는 거예요. Nhưng mà hy vọng ở bên cạnh thì có khích lệ cơ đốc nhân như thế này. 하나님을 신뢰하고 견디면 반드시 그 하나님의 섭리와 구원을 경험할 것이다. Nếu anh tin cậy Đức Chúa Trời rồi cố gắng vượt qua thì nhất định sự cứu rỗi và sự an bài của Chúa sẽ giáng trên anh. 그러면서 소망이 이 그리스도인에게 같이 기도하자고 합니다. Và sau đó thì hy vọng có rủ cơ đốc nhân là chúng ta hãy cùng cầu nguyện ạ. 그래서 그 두 사람이 갇힌 게 수요일인데요. Và nơi mà hai cái người này đã bị giam giữ đó chính là một cái
là vào tối thứ tư ạ. Vào thứ tư. 예, 근데 이제 토요일, 주일 아침까지 기도를 합니다. Cho đến sáng chủ nhật ạ. Thì hai người này bắt đầu cùng cầu nguyện ạ. 그리스도인이 주일 아침까지 간절히 기도하다가 한 가지를 깨닫게 됐어요. Cơ đốc nhân khi mà cầu nguyện khao khát cho đến tận sáng chủ nhật ạ thì đã nhận biết ra điều này ạ. 자기에게는 어떤 문이든지 열 수 있는 열쇠가 있다는 사실이었습니다. Anh ta đã nhận biết ra rằng mình đang cầm giữ một cái chìa khóa có thể mở được tất cả các cánh cửa. 그 열쇠의 이름이 언약의 말씀의 열쇠였어요. Và cái chìa khóa đó mang tên là chìa khóa giao ước của lời Chúa ạ. 그래서 그 그리스도인은 그 열쇠로 지하 감옥, 의심의 성 지하 감옥 문을 열고 밖으로 나오게 됩니다. Thế là cơ đốc nhân đã cầm cái chìa khóa này mở cái cửa ngục của ở cái thành nghi ngờ đó và thoát ra khỏi ạ. 우리 그리스도인들도 절망에서 나올 수 있는 방법이 그 두 가지입니다. Và cái phương pháp để cho cơ đốc nhân của chúng ta có thể giải thoát ra khỏi sự tuyệt vọng có hai điều ở đây. 간절한 기도, Thứ nhất đó là sự cầu nguyện khao khát. 그리고 하나님의 약속의 말씀을 기억하는 것이에요. Và thứ hai đó chúng ta ghi nhớ đến lời hứa giao ước của Chúa. 제가 왜 철로 역정에 대해 말씀을 드렸냐면요. Tại sao thầy lại chia sẻ cái nội dung ở trong sách Thiên Lộ Lịch Trình ạ? 이 성경에 많은 인물들이 나옵니다. Bởi vì ở trong sách Kinh Thánh thì có xuất hiện nhiều nhân vật ạ. 예. 근데 이 세상을 살다 보면 Nhưng khi chúng ta sống ở trên đời này ạ, 그런 인물들과 비슷한 캐릭터를 가진 사람들이 있고요. thì chúng ta cũng gặp những cái người mà mang theo cái cái tính cách và hình ảnh giống như những nhân vật ở trong Kinh Thánh ạ. 더 중요한 것은 Và điều quan trọng hơn đó là gì? 내 안에 Đó là ở bên trong mình ạ, 그런 인물들의 특성이 있다는 겁니다. là có cái đặc tính của những nhân vật đó ạ. 오늘은 에서와 야곱에 대해서 말씀을 드릴 텐데요. Ngày hôm nay thầy sẽ chia sẻ về Esau và Gia-cốp ạ. 우리 안에도 에서와 같은 특징이 있고 Ở trong chúng ta cũng có cái đặc tính giống như Esau ạ. 야곱과 같은 특징도 있습니다. Và chúng ta cũng có cái đặc tính giống như Gia-cốp ạ. 예. 먼저 이 에서와 야곱은 쌍둥이인데요. Trước tiên thì Esau và Gia-cốp là anh em sinh đôi ạ. 에서가 형입니다. Esau là anh ạ. 이 야곱이 형 에서의 발꿈치를 잡고 이렇게 같이 나왔어요. Còn Gia-cốp thì đã nắm lấy gót chân của anh và được sinh ra sau đó ạ. 그러니까 이제 몇 초 차이가 안 난 거죠. Tức là chỉ chênh nhau có mấy giây thôi ạ. 보통 쌍둥이들 뭐 몇 분, 뭐 1분, 뭐 5분, 10분 차이도 나는데 그죠? Thường thì những cái cặp sinh đôi thì có khi là người em thì sinh sau khoảng 1 phút, mấy phút hoặc là 5 phút, 10 phút đúng không ạ? 야곱은 그 몇 초 때문에 이제 동생이 됐습니다. Nhưng mà Gia-cốp bởi vì chỉ sinh sau có mấy giây mà đã trở thành em ạ. 자, 그런데 이 두 사람의 아버지가 누구냐면요. Và bố của hai người này là ai ạ? 경건한 사람 이삭입니다. Đó chính là Isaac, một người tin kính ạ. 이 아버지가 훌륭한 사람이라면 Nếu như người cha là một người tài giỏi xuất chúng ạ, 그 자녀들은 살아가는데 굉장히 유리합니다. thì con cái của người đó sẽ sống rất là thuận lợi, tiện lợi ở trên đời này đúng không ạ? 예를 들면 아버지가 사랑이 굉장히 많아요. Ví dụ như là người cha là một người giàu tình yêu thương ạ. 아버지가 상대방을 배려하는 그 마음이 너무나 큽니다. Và người cha thì có cái tấm lòng rộng lượng luôn nghĩ cho người khác ạ. 그러면 어려서부터 그걸 보고 자란 아이들은요. Thế thì những cái đứa trẻ từ lúc còn nhỏ trong lúc lớn lên thấy hình ảnh của người bố như vậy 상대방에 대한 배려를 자연스럽게 배울 수 있을 겁니다. thì có lẽ là cũng có thể tự nhiên học được cái cách là nghĩ cho đối phương ạ. 아니면 아버지가 너무 부자예요. Hoặc là người cha thì rất giàu có ạ, 돈이 너무 많아요. rất nhiều tiền ạ. 그런 아버지의 자녀로 태어난다면 Nếu như mà được sinh ra làm con cái của một người cha như thế vậy 내가 뭔가를 배울 수 있는 기회가 남들보다는 더 많을 겁니다. thì có lẽ mình có nhiều cơ hội để học hỏi, học hành hơn những cái người khác ạ. 그러죠. Đúng không ạ? 또 아버지가 믿음의 사람이라면요. Và nếu như người cha là một người của đức tin thì sao ạ? 아버지의 신앙이 하나님에 대한 믿음으로 정말 충만한 사람이라면 Nếu như người cha là một người có cái đức tin mà có một đời sống đức tin đầy dẫy đức tin ở trong lòng thì sao? 믿음은 반드시 행함으로 드러나니까요. Bởi vì đức tin thì nhất định sẽ được bày tỏ bằng hành động ạ. 자녀들이 그 아버지의 행함을 통해 나타나는 믿음을 배울 수 있을 거예요. Thế là có lẽ con cái của người đấy thì có thể học được cái đức tin có hành động đã được bày tỏ thông qua bố mình ạ. 이삭도 그랬습니다. Và Isaac cũng như vậy. 하나님께서 이 이삭의 아버지 아브라함에게 이삭을 번제로 바치라라고 하셨습니다. Đức Chúa Trời thì có phán với Abraham là hãy dâng Isaac làm tế lễ thiêu cho Đức Chúa Trời ạ. 이 아브라함은 하나님을 경외하는 사람이었으니까요. Bởi vì Abraham là một người kính sợ Đức Chúa Trời ạ. 그 말씀에 순종해서 자기 아들 이삭, 독자 이삭을 정말 번제로 바치려고 했습니다. Nên là Abraham thực sự đã vâng lời của Đức Chúa Trời rồi đã tính dâng Isaac làm tế lễ thiêu lên cho Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님께서 말씀하신 그 모리아 산으로 이제 이삭을 데리고 Thế nên sau đó thì 가는데요. Abraham đã dẫn Isaac lên trên núi Moriah
để lên trên đường đi lên đó ạ. 그 올라가는 길에 이삭이 아버지에게 묻습니다. Và trên đường đi lên trên núi Moriah thì Isaac đã hỏi cha mình ạ. 아니 아버지, 나무도 있고 불도 있는데 번제할 어린 양은 어디 있습니까? Cha ơi, củi và lửa thì đã ở đây rồi, nhưng mà chiên con để dâng tế lễ ở đâu ạ? 무슨 뜻이에요? Lời đó có nghĩa là gì ạ? 이삭은 아버지가 어린 양으로 하나님께 번제 드렸던 것을 자주 봤던 겁니다. Điều đó có nghĩa là Isaac đã thường xuyên nhìn thấy hình ảnh cha của mình dâng chiên con làm tế lễ thiêu dâng lên cho Đức Chúa Trời ạ. 평소에는 양을 번제로 드리는데 그날따라 양이 없는 거예요. 번제를 드리러 가는데. Ngày thường thì cha luôn lấy chiên con để giết và dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời như vậy. Nhưng mà đến ngày hôm nay thì lại không thấy chiên con đâu ạ. 그러니까 자녀들이요, 안 보는 것 같아도 부모님들의 삶의 모습을 다 보고 있습니다. Con cái trông có vẻ như là nó không để ý đâu, nhưng mà thực ra nó đang để ý hết cái đời sống của bố mẹ đấy ạ. 그리고 실제로 아브라함이 이삭을 죽이려고 했을 때 Và trên thực tế lúc mà Abraham đang chuẩn bị giết chết Isaac ạ, 하나님께서 아브라함을 두 번 부르셨잖아요. 아브라함아, 아브라함아. thì Đức Chúa Trời đã gấp gáp kêu gọi Abraham, Abraham ơi, Abraham ơi, đúng không ạ? 내가 이제야 나를 경외하는 줄 아노라. Bây giờ ta đã biết con kính sợ ta. 이삭은 진짜 아버지의 믿음을 받잖아요. Isaac thực sự đã thấy được đức tin của cha mình, đúng không ạ? 야, 아버지가 진짜 이렇게 하나님을 사랑하시는구나. Và Isaac biết được rằng thực sự cha của mình rất yêu thương Đức Chúa Trời. 정말 나를 번제로 드릴 만큼. Yêu Đức Chúa Trời đến mức mà có thể dâng mình lên làm tế lễ thiêu cho Đức Chúa Trời. 그리고 하나님께서 그 옆에 수양을 하나 준비를 해두셨는데요. Rồi sau đó thì Đức Chúa Trời đã chuẩn bị một con chiên đực bên cạnh. 그러면서 하나님께 순종을 했을 때에 하나님께서 준비해 주시는 게 있구나. 이것도 이삭이 알았을 겁니다. Rồi có lẽ lúc chứng kiến điều đó thì Isaac cũng đã nhận biết ra được rằng khi mà vâng phục Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời sẽ chuẩn bị cho và giúp đỡ cho. 그러니까 이삭은 이런 믿음의 사람, 경건한 사람이니까요. Bởi vì Isaac là một người có đức tin và là người tin kính như vậy. 자녀들에게 그런 하나님에 대한 얘기를 많이 해줬을 겁니다. Nên là có lẽ là Isaac cũng đã kể nhiều những cái câu chuyện về đức tin cho con cái của mình ạ. 우리 부모님 되신 분들 보통 자녀들에게 어떤 말 많이 하십니까? Những người mà đã làm bố làm mẹ ở đây thì thường là chúng ta hay kể chuyện gì cho con cái của mình ạ? 정말 자녀에게 필요한 말, 그죠? Thường là chúng ta hay nói những cái lời thực sự cần thiết cho con mình, đúng không ạ? 이 땅에서 행복하게 살아가는데 필요한 것들을 아마 자녀들에게 말씀해 주실 거예요. Có lẽ là chúng ta cũng đã nói những cái lời cần thiết cho con cái của mình để cho con cái của mình khi sống ở trên đời này không gặp phải bất tiện mà có thể sống hạnh phúc ạ. 정말 중요한 것. Những cái điều thực sự quan trọng ạ. 그러니까 이삭도요, 이 두 아이들에게 정말 중요한 것들을 많이 말을 했을 겁니다. Vậy nên có lẽ Isaac ở đây cũng đã nói rất nhiều những cái lời quan trọng cho hai con của mình ạ. 특별히 하나님에 대해서요. Đặc biệt là nói về Đức Chúa Trời ạ. 얘들아, 우리가 누군지 아느냐? Các con có biết chúng ta là ai không? 너희 할아버지 아브라함이란 분은 Ông của các con là Abraham. 원래 갈대 우르에서 사셨던 분이야. Vốn dĩ là một người sống ở Ur xứ Canh Đê. 그런데 하나님 말씀에 순종해서 이곳 가나안 땅까지 오셨지. Nhưng mà bởi vì ông của con đã vâng phục lời của Đức Chúa Trời cho nên đã đến tận rời khỏi quê hương và đã đến tận vùng đất Canaan này. 하나님께서 할아버지가 순종하시니까 이 가나안 땅까지 안전하게 올 수 있도록 도와주셨단다. Bởi vì ông của con là Abraham đã vâng phục lời của Đức Chúa Trời nên Đức Chúa Trời đã dẫn dắt và giúp đỡ để cho ông của con đã có thể đến nơi vùng đất Canaan này an toàn. 너희도 하나님의 말씀에 꼭 순종하렴. Nên là các con cũng nhất định phải vâng phục lời của Đức Chúa Trời nha. 그러면 어떤 어려움이 있더라도 하나님이 도와주실 거야. Thế thì dù có gặp phải khó khăn nào đi chăng nữa thì Đức Chúa Trời cũng sẽ giúp đỡ các con. 얘기했겠죠. Chắc là Isaac cũng nói với các con như vậy đúng không ạ? 그리고 아브라함이 이삭을 번제로 드리려고 했던 그 사건도 분명히 얘기했을 겁니다. Rồi chắc chắn là Isaac cũng đã kể lại cái sự kiện mà Abraham đã tính dâng Isaac làm tế lễ thiêu lên cho Đức Chúa Trời cho các con của mình nghe. 어떤 말씀이 있더라도 너희는 하나님 말씀에 순종을 해야 한단다. Dù là lời nào của Đức Chúa Trời đi chăng nữa thì các con cũng nhất định phải vâng phục lời đó. 하나님은 선하신 뜻이 있기 때문이야. Bởi vì có cái ý muốn tốt lành của Đức Chúa Trời. 그리고 너희가 하나님께 순종을 하면 Và khi các con vâng phục lời của Đức Chúa Trời 특별히 너희에게 준비해 두신 하나님의 선물이 있을 거야. thì sẽ có món quà đặc biệt mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị sẵn cho các con. 여호와 이레라고 꼭 알고 있어야 Các 된다. con nhất định phải biết đến Đức Giê-hô-va cung ứng nha. 또 자녀들에게 이삭은요, 자기 아내 리브가 어떻게 만났는지도 얘기해 줬을 거예요. Và chắc là Isaac cũng kể lại cho các con của mình biết là Isaac đã gặp Rebecca.
như thế nào ạ? 저도 어렸을 때는 그런 게 별로 안 궁금했는데요. Lúc mà thầy còn nhỏ thì thầy không có tò mò nhiều về điều đấy đâu ạ. 이제 이렇게 자라면서 저희 아버지 어머니가 어떻게 만났는지 Nhưng mà 궁금해졌습니다. khi mà bắt đầu lớn lên ạ, thì bắt đầu thắc mắc là không biết là bố mẹ mình ngày xưa đã gặp nhau như thế nào. 그래서 여쭤봤어요. Thế là thầy cũng đã hỏi ạ. 예, 이삭도 얘기를 해줬겠죠. Chắc là Isaac cũng đã kể lại cho các con của mình ạ. 예, 아버지가 너희 어머니 어떻게 만났는 줄 아느냐. Các con có biết là bố đã gặp mẹ các con như thế nào không? 하나님의 도우심이었단다. Hoàn toàn là nhờ vào sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời. 아버지 어머니는 연애해서 만난 게 아니야. Không phải là bố mẹ hẹn hò với nhau và gặp nhau như vậy đâu, 하나님께서 이어주셨지. mà là Đức Chúa Trời đã kết hợp cho bố và mẹ. 하나님께서 너희 어머니를 여기까지 이렇게 인도해 주셨단다. Đức Chúa Trời đã dẫn dắt mẹ của các con đến tận đây với cha. 야, 아빠가 엄마랑 살아보니까 너무 좋다. Khi mà bố sống cùng với mẹ con thì cảm thấy rất là tốt ạ. 진짜 원래 모르는 사람이었는데 이렇게 마음이 잘 맞을 수 없단다. 같은 믿음이 있으니까. Vốn dĩ là bố cũng chẳng biết gì về mẹ con đâu, nhưng mà khi sống chung cùng với nhau như thế này thì cảm thấy rất là tốt, bởi vì cùng mang theo một đức tin. 너희도 여기 가나안 여인들하고 가정을 이루면 안 된다. Và các con thì tuyệt đối cũng không được lập gia đình với những cái người nữ ở vùng đất Canaan này nha. 반드시 하나님에 대한 믿음을 가진 사람과 결혼을 해야 돼. Mà nhất định các con phải kết hôn với những cái người mà có đức tin nha. 얘기를 했겠죠. Chắc là Isaac đã kể cho các con của mình như vậy đúng không ạ? 그리고 이삭과 리브가는 20년 동안 자녀가 없었습니다. Và Isaac và Rebecca thì trong suốt 20 năm không có con ạ. 그것도 얘기를 해줬을 거예요. Thế nên chắc là Isaac cũng đã kể cho các con của mình nghe điều đó. 얘들아, 하나님께서 우리를 통해 아버지를 통해 자손을 많이 주시겠다고 말씀을 하셨는데 Các con rõ ràng Đức Chúa Trời đã hứa với cả ông với cả cha rằng con sẽ có thể sinh sôi được nhiều con cái. 너희 엄마는 임신이 안 되는 거야. Nhưng mà mẹ của con lại không mang thai được ạ. 그래서 아버지가 간절히 기도했지. Thế nên lúc đấy thì cha đã cầu nguyện khao khát 오랫동안. trong một khoảng thời gian lâu dài. 결국 하나님께서 너희들을 이렇게 태어나게 Và 해주셨단다. cuối cùng thì Đức Chúa Trời đã giúp đỡ để sinh ra được hai con như thế này. 너희도 하나님께서 약속하신 게 있다면 Thế nên nếu như mà Đức Chúa Trời cũng đã hứa với các con điều gì đó 꼭 기도해야 된다. thì các con cũng nhất định phải cầu nguyện nha. 그러면 하나님께서 그 뜻을 이루어 주실 거야. Vậy thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ hoàn tất thực hiện cho ý muốn, thực hiện cho cái lời cầu nguyện đó của 그런 các 얘기 con. 했을 겁니다. Chắc là Isaac đã kể những cái chuyện đó cho các con của mình ạ. 왜냐하면 이삭은 자기 자녀들이 하나님께 축복받기를 너무나 원했을 거예요. Bởi vì Isaac rất mong muốn các con của mình nhận được sự chúc phước từ Đức Chúa Trời ạ. 뭐 아버지 이삭만 그랬겠습니까? 어머니 리브가는 자녀들에게 얼마나 하나님에 대해서 말씀을 많이 해줬겠습니까? Có phải mỗi người cha là Isaac đã chia sẻ như vậy không ạ? Mà kể cả người mẹ là Rebecca cũng đã chia sẻ nhiều về những cái điều mang tính đức tin cho con cái của mình ạ. 예, 자녀를 사랑하니까요. Bởi vì yêu thương con cái ạ. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng như vậy ạ. 우리 아버지 하나님이 계십니다. Chúng ta có cha là Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 우리를 너무나 사랑하시죠. Và Đức Chúa Trời thì rất yêu thương chúng ta đúng không ạ? 독생자 예수 그리스도를 십자가에 내어 주실 만큼요. Ngài đã yêu thương chúng ta đến nỗi đã phó con một của Ngài là Chúa Giêsu chết trên thập tự giá. 그런 우리가 얼마나 행복하게 살아가길 원하실까요? Như vậy thì Ngài sẽ mong muốn chúng ta được sống hạnh phúc biết bao nhiêu ạ. 그래서 하나님께서는 Vậy nên là Đức Chúa Trời ạ, 우리에게 말씀하십니다. phán với chúng ta 여기 성경을 통해서요. thông qua sách Kinh Thánh này ạ. 우리가 왜 성경을 읽어야 합니까? Tại sao chúng ta lại phải đọc sách Kinh Thánh ạ? 왜 우리가 성경에 순종해야 됩니까? Tại sao chúng ta lại phải vâng phục lời Kinh Thánh ạ? 예, 우리를 너무나 사랑하신 하나님께서 우리에게 주신 말씀이에요. Bởi vì đây là lời mà Đức Chúa Trời là đấng rất yêu thương chúng ta đã ban cho chúng ta. 말씀대로 살아갈 때 우리에게 진정한 행복이 있습니다. Khi mà chúng ta sống theo lời của Chúa thì chúng ta mới có được niềm hạnh phúc đích thực ạ. 잠언 Chúng ta mở sách Châm ngôn ạ. 3장 Đoạn 3. 1절에서부터 3절입니다. Châm ngôn đoạn 3 từ câu 1 đến câu 3 4절까지인데요. đến câu 4 ạ. 1절처럼 했을 때에 2절의 축복을 누릴 수가 있고요. Tức là khi mà chúng ta tuân giữ và làm theo đúng như cái câu 1, nội dung ở câu 1 thì chúng ta sẽ đạt được cái kết quả giống như trong câu 2. 우리가 3절처럼 했을 때 4절의 이 축복을 누릴 수 있는 겁니다. Và khi mà chúng ta
làm theo những cái lời ở trong câu 3 thì chúng ta sẽ có thể đón nhận được cái ân điển giống như ở trong câu 4 này. 그러니까 하나님의 마음은 2절과 4절에 있는 거예요. Vậy nên là tấm lòng của Đức Chúa Trời thì nằm ở trong câu 2 và câu 4 예, này. 하나님이 우리에게 이렇게 해주고 싶어 하시는 거예요. Đức Chúa Trời thì muốn ban cho chúng ta như thế này ạ. 그래서 1절과 3절처럼 말씀하시는 겁니다. Vậy nên là Chúa mới nói giống như ở trong câu 2 và câu 4 như này. 내 아들아 나의 법을 잊어버리지 말고 내 마음으로 나의 명령을 지키라. Mới nói như trong câu 1 và câu 3 như thế này. Hỡi con ta, chớ quên lời ta khuyên dạy, lòng con hãy giữ các điều răn của ta. 내 아들아. Hỡi con ta. 감사가 되는 표현입니다. Đây là một cái biểu hiện đáng để cảm tạ. 하나님께서 우리에게 부르십니다. 내 아들아. Đức Chúa Trời gọi chúng ta là hỡi con ta. 나의 법, 이 말씀을 잊어버리지 말고 내 명령을 지켜라. Chớ quên lời ta khuyên dạy, lòng con hãy giữ các điều răn của ta. 마음으로부터. Từ lòng của con ạ. 2절 Trong câu 2 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 2 chúng ta cùng đọc ạ. 그리하면 그것이 너로 장수하여 많은 해를 누리게 하며 평강을 더하게 하리라. 평강을 더하게 하리라. Được an khang thịnh vượng ạ. 예, 우리 그리스도인들은 말씀에 순종할 때 진정한 평강이 있습니다. Khi các cơ đốc nhân chúng ta vâng phục lời của Chúa thì chúng ta sẽ có được sự bình an đích thực ạ. 마음에 평강이 없는 이유 중에 하나는 Một trong những cái lý do trong lòng của chúng ta không có sự bình an là gì ạ? 내가 말씀을 따라 살고 있지 않기 때문입니다. Đó là bởi vì mình đang không sống tuân theo lời của Chúa ạ. 알고 있는 말씀에 순종하지 않기 때문입니다. Đó là bởi vì mình đang không vâng phục lời của Chúa mà mình đã biết ạ. 평강이 있을 수가 없죠. Thế thì sẽ không có sự bình an được ạ. 근데 하나님은 우리가 이 평강을 누리길 원하셨던 거예요. Nhưng Đức Chúa Trời muốn chúng ta được hưởng thụ sự bình an ạ. 자, 그리고 3절. Ở trong câu 3. 인자와 진리로 내게서 떠나지 않게 하고 그것을 내 목에 매며 내 마음판에 새기라. Đừng để sự nhân từ và sự chân thật lìa bỏ con, hãy đeo nó vào cổ, ghi nó nơi bia lòng con. 인자와 진리 말씀이죠. Nhân từ và sự 사랑과 말씀. chân thật. 예. Tức là tình yêu thương và lời của Chúa đấy ạ. 그걸 내 마음판에 새기라. Hãy khắc nó vào trong bia lòng của con ạ. 여러분, 말씀이 마음판에 새겨지는 게 쉽습니까? 어렵습니까? Thưa mọi người, cái việc mà để khắc ghi lời của Chúa vào trong lòng của mình là một việc dễ hay khó à? 예. 말씀이 마음판에 새겨지려면 어떻게 해야 됩니까? Để có thể khắc ghi được lời của Chúa vào trong lòng bia lòng của mình thì cần phải làm gì ạ? 예. 정말 많이 읽어야 되고요. Thì thực sự là cần phải đọc thật nhiều lời của Chúa ạ. 정말 그 말씀을 생각을 많이 해야 됩니다. Và thực sự cần phải suy nghĩ nhiều đến lời Kinh Thánh đó ạ. 예. 그래서 말씀이 마음에 새겨지면 Và khi mà lời của Chúa đã được khắc ghi vào trong lòng rồi 그 말씀대로 살아갈 수 있으니까 thì có thể sống theo như lời đó của Chúa ạ. 4절 같이 읽겠습니다. Câu 4 ạ, chúng ta cùng đọc ạ. 그리하면 내가 하나님과 사람 앞에서 은총과 귀중히 여김을 받으리라. 이게 우리 자녀들에 대한 부모님 마음 아니세요? Đây không phải là tấm lòng của bố mẹ dành cho con cái mình hay sao ạ? 내 자녀가 Con cái của mình 하나님과 사람 앞에서 은총과 귀중히 여김을 받는 것 우리 부모님의 마음이실 겁니다. đều đó nhận được cái ân huệ và sự khôn ngoan thật trước mặt Đức Chúa Trời và trước mặt mọi người. Đây chẳng phải là tấm lòng của ông bố bà mẹ muốn dành cho con cái hay sao? 예, 우리를 향한 하나님의 마음이 그래요. Và tấm lòng của Đức Chúa Trời hướng đến chúng ta cũng giống như vậy. 그래서 우리는 말씀을 더 봐야 되는 거예요. Thế nên chúng ta cần phải đọc lời Kinh Thánh nhiều hơn nữa. 말씀에 순종해야 되는 거예요. Chúng ta phải vâng phục lời của Chúa. 자, 이제 그런데요. Tuy nhiên ạ, 어쨌든 에서와 야곱은 그 아버지 이삭에게 그리고 어머니에게 하나님에 대한 많은 말들을 들었을 겁니다. Có lẽ Esau và Jacob nghe rất là nhiều lời từ bố mẹ của mình nói về Đức Chúa Trời ạ. 자, 그런데 두 사람의 삶의 모습은 굉장히 대조가 됩니다. Nhưng mà hình ảnh của hai người thì hoàn toàn đối ngược nhau ạ. 쌍둥이니까 얼굴은 비슷했을 수도 있어요. Bởi vì là anh em sinh đôi nên có thể là mặt thì giống nhau ạ. 근데 이 삶의 모습은 완전히 달라졌습니다. Nhưng mà hình ảnh đời sống thì hoàn toàn khác nhau ạ. 여기 창세기 25장 Chúng ta mở sách Sáng Thế Ký ạ. Đoạn 25. (27절입니다) Sáng Thế Ký đoạn 25 câu 27 ạ. 그 아이들이 장성함에 에서는 익숙한 사냥꾼인 고로 들 사람이 되고 야곱은 종용한 사람인 고로 장막에 거하니. Khi hai đứa trẻ lớn lên, Esau trở nên một thợ săn giỏi, thích rong ruổi ngoài đồng ruộng, còn Jacob là người trầm tĩnh, thường ở trong trại. 에서는 익숙한 사냥꾼이 되었습니다.
Esau đã lớn lên và trở nên một thợ săn giỏi ạ. 예, 사냥을 잘하는 사람이 됐어요. Tức là đã trở thành một thợ săn giỏi đấy ạ. 뭔가를 잘하려면 어떻게 해야 됩니까? Để mà trở nên giỏi một lĩnh vực nào đó thì phải làm như thế nào ạ? 자주 해야 돼요. Thì phải thường xuyên làm việc đó đúng không ạ? 예, 근데 자주만 해서는 안 돼요. Nhưng mà chỉ có thường xuyên làm như vậy thì cũng không được ạ. 마음과 정성이 들어간 채로 자주 해야 잘할 수 있습니다. Mà phải ở trong cái trạng thái là phải dốc hết tấm lòng và mà hôm qua 정성. phải dốc hết tấm lòng và lòng thành của mình, rồi thường xuyên làm đi làm lại cái việc đó thì mới giỏi được ạ. 그러니까 에서는 여기 들 사람이 됐으니까요. 늘 들에 이렇게 지내면서 Thế bởi vì Esau đã trở thành một người thích rong ruổi ngoài đồng ruộng rồi, nên là luôn 사냥하고. đi săn ạ. 예. 아마 그 당시 그 세상 가나안 사람들에게는 흠모를 받았을 겁니다. Có lẽ là vào thời lúc bấy giờ thì Esau đã được những người dân sống ở Canaan đấy hâm mộ ạ. 예, 그 당시 가나안 사람들, 하나님을 모르는 사람들은요. Và thời đó những cái người Canaan là những người không biết đến Đức Chúa Trời ạ. 예, 사냥 잘하고 외형적으로 멋지고 이런 사람들을 부러워했을 겁니다. Thì chắc là người ta cảm thấy ghen tị với những cái người mà săn bắt giỏi rồi lại có vẻ ngoài đẹp trai, khôi ngô tuấn tú như vậy. 예. 무엇을 부러워하느냐, 무엇을 동경하느냐 보면 그 사람이 무엇에 관심이 있는지 알 수 있습니다. Nhìn vào cái việc mà người này ghen tị về điều gì và hâm mộ về điều gì ạ, thì có thể biết được lòng người đó là quan tâm đến điều gì ạ. 그러니까 이런 외모에 관심이 많은 사람들은 Ví dụ những cái người nào mà quan tâm nhiều về ngoại hình thì sao ạ? 외모가 멋진 사람들을 부러워하죠. Thì sẽ cảm thấy ghen tị với những cái người mà có ngoại hình đẹp ạ. 뭐 옷을 굉장히 잘 입는 사람들을 부러워할 겁니다. Và có lẽ là cũng cảm thấy ghen tị với những người mà mặc quần áo đẹp ạ. 그게 내 관심사거든요. Bởi vì đấy là cái mối quan tâm của mình ạ. 우리 그리스도인들은 어때요? Vậy thì cơ đốc nhân chúng ta thì sao? 여러분들은 어떤 분들이 이렇게 부럽습니까? Chúng ta thì cảm thấy ghen tị với người như thế nào ạ? 예, 정말 열정적인 분들, Thực sự những cái người mà thực sự rất nhiệt huyết với Chúa, 정말 복음을 위해서 열심히 수고하시는 분들, những cái người mà vất vả, thực sự vất vả vì công việc tin lành ạ, truyền 그런 giáo tin 분들이 lành. 굉장히 부럽지 않습니까? Chẳng phải là chúng ta cảm thấy rất ghen tị với những người như thế hay sao ạ? 그러니까 에서는 분명히 그 가나안 사람들, 하나님을 모르는 사람들에게는 흠모함을 받았을 겁니다. Thì rõ ràng là Esau cũng đã được những người dân ở Canaan hâm mộ và ngưỡng mộ như vậy ạ. 그래서 이제 오랜 시간이 흘러서 Thế sau một thời gian dài trôi qua, 에서와 야곱이 헤어졌다가 다시 만나는 장면이 있거든요. xuất hiện một cái cảnh là sau khi mà Esau và Jacob rời xa nhau thì có một cái lúc là hai người gặp lại nhau ạ. 그때 에서에게 400명의 군사가 있었습니다. Và lúc đó thì Esau có 400 quân lính ạ, người lính ạ. 어쨌든 에서는 이 세상적으로는 굉장히 밝아진 사람이었어요. Nói chung là Esau về mặt thời gian là một người đã trở nên thành công ạ. 근데 야곱은요. Nhưng mà Jacob thì sao ạ? 야곱은 종용한 사람인 고로 장막에 거하니. Còn Jacob là người trầm tĩnh thường ở trong trại ạ. 예, 종용하다라고 하는 것은 차분하다라는 뜻입니다. 차분하다. Trầm tĩnh ở đây đó là điềm đạm đấy ạ. 예, 영어로는 quiet man. Tiếng Anh là quiet man ạ. 그리고 이제 장막에 거하는 걸 좋아했어요. 장막에 와. 거했어요. Jacob thì thường ở trong trại, thích ở trong trại. 이게 그냥 집에서 빈둥빈둥 거리면서 이렇게 누워 있기 좋아했다 이게 아닙니다. Cái thường ở trong trại đây không phải đem theo cái ý nghĩa là ăn không ngồi rồi nằm chơi ở nhà đâu nhá. 이 성경 읽어 보시면 야곱이 양치는 일에 있어서 굉장히 잘하는 걸 알 수 있습니다. Khi mà chúng ta đọc trong sách Kinh Thánh, chúng ta có thể biết được rằng Jacob là một người rất giỏi trong việc chăn nuôi gia súc, chăn nuôi chiên ấy. 그러니까 장막에 거하기를 좋아했고 야곱은 Jacob thì thường ở trong trại, thích ở trong trại, 예, 종용한 사람이었는데요. là một người trầm tĩnh ạ. 자, 이제 이 에서와 야곱이 무엇을 중요하게 여기는지 그들의 가치관이 어떤지 잘 알 수 있는 사건이 바로 오늘 본문의 사건입니다. Và cái sự kiện giúp cho chúng ta có thể biết rõ được là Jacob và Esau là một người là người như thế nào, mối quan tâm của họ là gì, rồi giá trị quan của họ là gì, thì chính trong cái phân đoạn Kinh Thánh gốc ngày hôm nay thì chúng ta có thể biết được ạ. 야곱이 형 에서에게 장자의 명분을 이렇게 산 사건이에요. Đó chính là cái sự kiện mà Jacob đã mua lại quyền trưởng nam từ anh của mình là Esau ạ. 여기 29절에 Câu 29 ạ. 야곱이 죽을 쑤었더니 에서가 들에서부터 돌아와서 심히 곤비하여. Một hôm khi Jacob đang hầm một món súp thì Esau từ ngoài đồng về đói là. 에서가 들에서 돌아오는데 왜 심히 피곤했을까요? Tại sao mà Esau từ
từ ngoài đồng về như vậy mà lại đang đói lả. 예, 사냥도 대충 하지 않았던 것 같아요. Có vẻ như là Esau không phải là chỉ đi săn bắn đại khái đâu ạ, 이리도 뛰어다니고 저리 뛰어다니고. mà đã chạy hết chỗ này chạy đến chỗ kia. 그러니까 심히 피곤하겠죠. Thế nên là mới trở nên rất mệt như vậy ạ. 그 사냥하는 일에 내 체력을 다 썼으니까요. Bởi vì đã dốc hết cái năng lượng mình có vào việc săn bắt rồi ạ. 그러니까 이제 보이는 게 먹을 거밖에 없습니다. Vậy nên bây giờ cái thứ nhìn thấy được trước mắt chỉ là đồ ăn thôi ạ. 예, 내가 피곤하니까 네가 끓이고 있는 그거 죽 나에게 줘라. Bởi vì anh đang mệt và đói lả như vậy rồi nên là hãy cho anh ăn món súp đỏ đỏ gì kia mà em đang nấu đi. 우리 그리스도인들도 여기서 좀 교훈을 받아볼 수 있습니다. Và cơ đốc nhân chúng ta có thể rút ra được bài học ở đây ạ. 예, 우리의 체력은 한계가 있습니다. Cái thể lực của chúng ta thì có giới hạn ạ. 우리는 기계가 아닙니다. Chúng ta không phải là một cỗ máy ạ. 그러죠? Đúng ạ. 어떤 일을 열심히 하고 이렇게 하다 보면 Khi mà chúng ta chăm chỉ làm một công việc nào đó 피곤해집니다. thì chúng ta sẽ trở nên mệt ạ. 시간적인 한계도 있죠. Và chúng ta cũng có cái giới hạn về mặt thời gian ạ. 우리에게는 24시간이 주어져 있는데요. Chúng ta thì được ban cho 24 tiếng ạ. 그 제한된 시간 안에서 우리가 해야 될 일을 해야 되는 거예요. Và trong cái thời gian giới hạn như vậy đã được ban chúng ta thì chúng ta cần phải làm những cái việc mình cần phải làm ạ. 예, 우리가 누군가의 아버지고 어머니입니다. Chúng ta cũng là bố là mẹ của ai đó. 직장인이고 Chúng ta cũng là người đi làm việc ở công ty. 자녀고 Chúng ta cũng đóng cái vai trò là con cái. 뭐 이런 세상에서 역할이 있지만요. Và chúng ta cũng có cái vai trò gì đó ở trên thế giới này ạ. 우리에게 가장 중요한 역할이 무엇입니까? Nhưng mà cái vai trò quan trọng nhất đối với chúng ta là gì ạ? 그리스도인입니다. Đó là cơ đốc nhân ạ. 우리는 그리스도인입니다. Chúng ta có thân phận là cơ đốc nhân ạ. 하나님의 자녀입니다. Chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời. 그리스도의 신부입니다. Và chúng ta cũng là cô dâu của Đấng Christ ạ. 그러면 그 일에 우리는 더욱 집중해야 되는 거예요. Nếu vậy thì chúng ta cần phải tập trung hơn nữa vào những công việc này ạ. 세상 일에 너무 피곤해지면 Khi mà chúng ta đã trở nên quá mệt bởi những cái việc của thế gian rồi 주님 일을 할 수 있는 체력이 없어지잖아요. thì chúng ta sẽ không còn cái thể lực để làm công việc của Chúa nữa. 주님 일을 할 수 있는 시간도 없어지잖아요. Rồi cái thời gian để làm được công việc của Chúa cũng không còn nữa. 예, 주님께서 우리를 구원하실 때 우리 몸도 사셨습니다. Lúc mà Chúa cứu rỗi chúng ta thì Chúa cũng đã mua cả thân thể của chúng ta. 너희 몸은 너희가 하나님께로부터 받은 바 너희 가운데 계신 성령의 전인 줄을 알지 못하느냐? Anh em không biết rằng thân thể anh em là đền thờ của Đức Thánh Linh đang ngự trong anh em, đấng mà Đức Chúa Trời đã ban cho anh em sao? Anh em cũng 너희는 너희의 것이 아니라. anh em không còn thuộc về chính mình nữa ạ. 여러분 우리가 구원받았다는 것은 Thưa mọi người, việc chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 이제는 우리의 삶이 인생이 내 몸이 더 이상 내 것이 아니라는 뜻입니다. đó là từ giờ trở đi thì thân thể của mình và cuộc đời còn lại này của mình không còn là của mình nữa ạ. 하나님께서 우리 몸을 비싼 값으로 사셨으니까요. Bởi vì Đức Chúa Trời đã mua thân thể của chúng ta bằng một cái giá rất đắt ạ. 이 몸으로 하나님께 영광을 돌리는 게 맞습니다. Thế cái việc chúng ta dùng thân thể này để dâng vinh quang lên cho Đức Chúa Trời, đó mới là điều phải lẽ ạ. 우리 그리스도인들이 에서처럼 들에 나가서 사냥하는 일은 없을 겁니다. Có lẽ là cơ đốc nhân chúng ta thì không có cái chuyện mà đi ra ngoài đồng rồi rừng săn bắt giống như là Esau. 그런데 Tuy nhiên ạ, 인터넷의 바다에서 헤맬 수는 있습니다. nhưng mà chúng ta có thể đang lang thang trôi nổi ở trên cái biển là các trang mạng xã hội đấy. 인터넷. Mạng internet. 그래서 거기에 너무 시간을 많이 뺏겨버리면 Và khi mà chúng ta đã bị cướp mất nhiều thời gian vào đó 주님의 일을 할 수가 없습니다. thì chúng ta sẽ không thể làm công việc của Chúa được ạ. 아니면 밤에 Hoặc là ban đêm ạ, 야식을 먹고 늦게 잔다고 하면요. mà lại ăn khuya rồi ngủ muộn ạ. 그게 습관이 되면 Và cái điều đó nó trở thành thói quen ạ. 다음 날 아침에 일찍 일어날 수 있습니까 없습니까? Thì buổi sáng hôm sau có thể nào mà dậy sớm được không ạ? 일어난다고 해도 맑은 정신으로 깨어날 수 있습니까 없습니까? Rồi dù có dậy sớm đi chăng nữa, dậy được đi chăng nữa thì liệu rằng có đầu óc có tỉnh táo được hay không ạ? 그게 안 된다니까요. Không được đâu ạ. 그러니까 아침에 하나님을 만날 수 있는 그 시간을 가질 수 없는 거예요. Vậy nên là buổi sáng thì không có được cái thời gian để mà gặp gỡ Chúa ạ. 그리고 주일 말씀 시간에는 늘 졸린 겁니다. Rồi vào thời gian nghe bài giảng ở buổi sáng chủ nhật thì luôn ngủ gà ngủ gật ạ. 그러니까 우리는요, 이 Vậy nên là chúng 체력과 ta- 시간을 너무 세상 일에 많이 빼앗겨서는 안 되는 거예요. Chúng ta không được để cho cái thể lực và thời gian mình có vào quá nhiều những cái thứ của thế gian này ạ. 주님께서 내게 맡기신 몸이니까요. Bởi vì đây là cái thân thể Chúa đã giao phó cho mình ạ. 그리고 주님께서 내게 주신 시간이니까요. Và bởi vì đây là cái thời gian mà Chúa cho phép mình ban cho mình ạ. 선한 청지기처럼 Nên là giống như một người quản gia trung tín ạ 예, và tốt lành 주님 ạ. 뜻대로 잘 사용을 해야 됩니다. Thì chúng ta cần phải sử dụng nó đúng theo như ý muốn của Chúa ạ.
근데 어쨌든 에서는요 너무 피곤했어요. mà nói chung là Esau thì đã quá mệt và đói lả rồi ạ. 자, 이제 에서가 야곱에게 그 죽을 달라고 합니다. Và bây giờ thì Esau đang xin Jacob cho mình ăn món súp đậu đỏ ạ. 근데 야곱이 뭐라고 하냐면요. Nhưng mà sau đó thì Jacob đã nói gì ạ? 31절에 Câu 31 ạ. 야곱이 가로되 형의 장자의 명분을 오늘날 내게 팔라. Jacob nói, anh bán quyền trưởng nam cho em trước đi. 예, 장자의 명분을 팔라고 합니다. Bán quyền trưởng nam ạ. 장자가 무엇입니까? Trưởng nam là gì ạ? 장자는요 그 아버지의 권위를 승계받는 거예요. Trưởng nam là một người sẽ được thừa kế mọi cái của cha, 가족을 대표하는 것이고 là một người đại diện cho cả gia đình ạ. 이 장자는 재산도 2배를 받습니다. Và trưởng nam thì sẽ được thừa kế cái tài sản gấp đôi các con khác ạ. 왜 야곱이 장자 명분을 팔라고 했을까요? Tại sao 야곱이 Jacob lại xin Esau bán quyền trưởng nam cho 그러니까 mình 지금 ạ? 장자의 명분을 너무 얻고 싶은 거잖아요. Bởi vì Jacob bây giờ đang rất muốn nhận được cái quyền trưởng nam đúng không 그러니까 ạ? 기회가 되니까 툭 튀어나오잖아요. Thế là khi mà mỗi khi có cơ hội cái là Jacob sẽ chớp cơ hội đó để nói luôn ạ. 장자의 명분을 내게 팔아라. Anh bán cho em quyền trưởng nam đó đi. 예, 다른 사람의 장자도 아니고 이삭의 장자가 되는 겁니다. Không phải là quyền trưởng nam của người khác mà là quyền trưởng nam của con trai Isaac đấy ạ. 하나님의 약속이 있는 사람 이삭. Isaac là một người đã được Đức Chúa Trời phán hứa ạ. 하나님께서 뜻을 이루어 가시는 사람 이삭. Và Isaac cũng là một người mà ý muốn của Đức Chúa Trời đã được hoàn tất ạ. 그리고 결국 Và 이삭의 후손으로 예수님이 오십니다. và cuối cùng thì Đức Chúa Giêsu sẽ đến từ dòng dõi của Isaac ạ. 그러니까 다른 장자의 명분은 또 몰라도요. 이 이삭의 장자가 된다는 것은 너무 특별한 일이에요. Quyền trưởng nam của những người khác thì mình thì không biết như thế nào. Nhưng mà nói chung quyền trưởng nam của Isaac như thế vậy thì là một cái điều rất là quan trọng. 하나님의 축복을 받는 것이거든요. Bởi vì quyền trưởng nam đó sẽ nhận được sự chúc phúc từ Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 약속이 나를 통해 이루어지는 거거든요. Và lời hứa của Đức Chúa Trời sẽ được hoàn tất thông qua mình ạ. 근데 야곱은 둘째잖아요. Mà Jacob thì là đứa con trai thứ hai ạ. 그게 안 되는데 Thế nên là không được cái quyền trưởng nam ạ. 이 기회를 이용해서 그 thế nên- 장자의 명분을 살려고 했던 겁니다. Thế nên là Jacob đã lợi dụng cái hoàn cảnh lúc bấy giờ này ạ, để mua cái quyền trưởng nam đó ạ. 왜 야곱이 장자의 명분을 그렇게 구했을까요? Tại sao mà Jacob lại khao khát muốn có được quyền trưởng nam như vậy ạ? 예, 아버지로부터 듣는 그 하나님에 대한 말씀을 생각을 해보니까 Bởi vì khi Jacob suy nghĩ đến những cái lời mà cha đã kể về Đức Chúa Trời ạ, 하나님은 생각하면 생각할수록 너무나 크신 분이잖아요. Đức Chúa Trời là đấng mà mình càng suy nghĩ bao nhiêu thì sẽ càng thấy được Đức Chúa Trời là đấng to lớn bấy nhiêu đúng không ạ? 예, 우리가 생각을 적게 해서 그렇죠. Bởi vì chúng ta suy nghĩ ít ạ. 예, 하나님에 mới 대해 thế 생각을 thôi. 많이 한번 해보십시오. Nhưng mà chúng ta hãy thử suy nghĩ thật nhiều về Đức Chúa Trời mà xem ạ. 우주 만물을 말씀으로 창조하신 분이 하나님이십니다. Đức Chúa Trời chính là đấng đã sáng tạo ra muôn vật trong vũ trụ bằng lời của Ngài đấy ạ. 나를 위해 육신을 입고 이 땅에 오신 분이 하나님이십니다. Và Đức Chúa Trời cũng chính là đấng đã mặc lấy cái xác hình hài của con người, xác thịt này của con người mà đến trên đất này vì mình ạ. 영원한 천국을 준비해 두셨고요. Ngài đã chuẩn bị cái thiên đàng đời đời cho mình rồi. 영원한 상급과 영광을 준비해 두셨습니다. Và Ngài cũng đã chuẩn bị sẵn cái phần thưởng và vinh quang đời đời cho mình rồi ạ. 이거를 생각해 보면요. Khi chúng ta suy nghĩ đến điều này ạ, 진짜 대단하잖아요. thì chúng ta sẽ thấy là rất là tuyệt vời đúng không ạ? 그러니까 야곱은 종용한 사람이었는데요. Jacob là một người trầm tĩnh ạ. 장막에 있으면서 그 아버지께 들었던 말씀을 생각하고 또 생각해 봤던 거예요. Nên là khi mà Jacob ở trong trại thì Jacob lại nghĩ về những cái lời của Đức Chúa Trời rồi suy nghĩ lại điều đó ạ. 아, 근데 장자의 명분이라는 게 정말 중요하다는 걸 안 겁니다. Vậy nên là Jacob mới thực sự nhận biết ra được rằng quyền trưởng nam này rất là quan trọng ạ. 근데 에서는요. Nhưng Esau thì sao ạ? 예. 떡과 팥죽을 받고 장자의 명분을 팔아버렸습니다. Esau đã nhận lấy bánh rồi nhận lấy cái súp đậu đỏ rồi bán đi quyền trưởng nam đó ạ. 왜냐하면 에서는 장자의 명분을 경홀히 여겼거든요. Bởi vì Esau đã xem nhẹ 분명히 coi nhẹ cái quyền trưởng nam này. 분명히 야곱은 에서랑 같이 살았으니까 형제니까 그런 걸 알았을 겁니다. Rõ ràng là Esau và Jacob sống chung với nhau. Thế là 야곱이 Jacob 형이 장자의 명분을 그렇게 귀히 여기지 않구나 이걸 느꼈을 겁니다. Jacob cũng đã cảm nhận được và thấy được rằng là anh của mình không có coi trọng cái quyền trưởng nam này lắm. 그러니까 이렇게 말을 했겠죠. Vậy nên là Jacob mới có thể nói ra như thế này đúng không ạ? 소돔성이 멸망당했을 때 Lúc mà thành Sodom bị hủy diệt ạ, 이제 롯과
두 딸만 살아나왔습니다. thì chỉ có Lót và hai con gái của mình được sống sót ạ. 딸들이 보니까 결혼할 사람이 없고 애를 못 낳게 됐잖아요. Và các con gái của Lót khi mà nhìn thấy là không có người nào để kết hôn mà cũng không thể thế nên là không thể sinh con được ạ. 그러니까 이제 어떤 계략을 짜냐면요. Thế nên là hai con gái của Lót đã lên một cái mưu kế gì ạ? 아버지께 술을 마시고 동침하자. Đó là chúc rượu cho cha mình uống say rồi mình ăn nằm với cha của mình. 롯이 아마 술을 마셨던 것 같습니다. Có lẽ là ngày thường thì Lót đã uống rượu hay uống rượu say ạ. 안 마셨으면 그런 생각을 할 수가 없어요. Bởi vì nếu như Lót không uống hay uống rượu say như vậy thì các con gái không thể nào mà nảy ra được cái ý nghĩ đó ạ. 그러죠? Đúng không ạ? 우리가 형제자매들 사이에서 술을 선물하진 않습니다. Các anh chị em của chúng ta thì không có đi tặng rượu cho nhau. 안 마시니까요. Bởi vì các anh chị em chúng ta biết là các anh chị em của mình không uống rượu ạ. 그러니까 야곱은 분명히 에서를 통해 느끼는 게 있었을 거예요. Nên là rõ ràng là thông qua Esau thì Jacob đã cảm nhận được điều gì đó ạ. 여러분 우리도 우리 마음이 어느 정도 전달되고 느껴진다는 거 아십니까? Thưa mọi người có biết được rằng là kể cả chúng ta tấm lòng của chúng ta cũng đã được truyền tải đến những người xung quanh và họ cũng đã biết được một phần nào đó về tấm lòng của chúng ta hay không ạ? 물에 이렇게 내 얼굴을 비춰보면 Khi mà chúng ta soi mặt của mình vào trong nước ạ, 얼굴이 보입니다. thì chúng ta sẽ nhìn thấy mặt của mình ạ. 마음과 마음도 서로 비칩니다. Và tấm lòng với tấm lòng nó cũng sẽ soi chiếu cho nhau ạ. 주님을 위해 열심히 살아가는 그 마음이요 비친다니까요. Cái tấm lòng mà nhiệt huyết sống yêu thương và sống vì Chúa như vậy sẽ soi sáng cho tấm lòng của người khác ạ. 하나님을 사랑하는 마음이 비춰진다니까요. Và cái tấm lòng yêu mến Đức Trời cũng sẽ được soi sáng ạ. 우리가 그런 마음들이 서로 비칠 때에 Và khi chúng ta soi chiếu những cái tấm lòng như vậy với nhau ạ, 서로 자극을 받고 서로 더 열심을 낼 수 있는 thì chúng 겁니다. ta sẽ càng được tác động, chúng ta càng được kích thích và chúng ta càng có thể sống chăm chỉ hơn nữa vì Chúa ạ. 근데 그런 마음들이 안 보이게 되면 Nhưng mà khi mà chúng ta không thấy được cái tấm lòng đó ở trong nhau ạ, 우리도 육신이 있으니까 힘이 빠질 수 있죠. thì bởi vì chúng ta cũng mang theo xác thịt nên là chúng ta cũng có thể bị mất sức ạ. 예, 어쨌든요. Mà nói chung ạ, 에서는 이 장자 명분을 팔아버렸습니다. Esau đã bán quyền trưởng nam đi ạ. 그러니까 에서는 하나님의 축복 약속에 전혀 관심이 없었어요. Esau là một người hoàn toàn chẳng quan tâm gì đến sự chúc phúc của Đức Trời, chẳng quan tâm gì đến quyền trưởng nam ạ. 그의 관심은 눈에 보이는 거였습니다. Và mối quan tâm của ông ta chỉ là những cái thứ thấy được bằng mắt ạ. 그의 관심은 현재의 즐거움이었습니다. Và mối quan tâm của ông ta chỉ là cái sự vui thích thấy từ những cái thứ thấy được ở trên hiện thực này. 그의 관심은 자기였고 Và mối quan tâm của ông ta cũng chính là bản thân ông ta. 하나님 영원한 것 그런 거에 대해서는 무관심했어요. Và ông đã không quan tâm đến những thứ thuộc về Đức Trời, những thứ đời đời ạ. 이 세상에도 에서와 같은 사람들이 많습니다. Ở trên đời này cũng có nhiều người giống như Esau ạ. 예, 우리는 하나님의 형상으로 태어난 사람들입니다. Chúng ta là những người đã được tạo dựng theo hình ảnh của Đức Chúa Trời. 하나님은 모든 영의 아버지세요. Bởi vì Đức Chúa Trời là cha của mọi tâm linh ạ. 그러면 Nếu vậy thì ạ, 마땅히 하나님 말씀을 알고 khi mà chúng ta đã biết được lời của Đức Chúa Trời rồi, 그 하나님 뜻대로 구원을 받고 rồi nhận được sự cứu rỗi theo như ý muốn của Ngài 그 rồi, 하나님 뜻대로 살아가는 게 맞는데요. và sống theo ý muốn của Ngài thì nó mới là điều phải lẽ. 많은 사람들이 관심이 없습니다. Nhưng mà nhiều người lại không quan tâm đến điều này, 에서처럼 giống như Esau ạ. 그냥 눈에 보이는 것만을 위해 삽니다. Chỉ sống vì những cái thứ thấy được bằng mắt ạ, 돈 벌고 kiếm tiền 좀 더 잘 살고 để được sống sung túc hơn. 삶의 모습이 그걸 증거해줘요. Hình ảnh đời sống của người đó sẽ minh chứng cho tấm lòng của người đó ạ. 예수님께서 Đức Chúa Giêsu ạ 혼인잔치에 대해서 말씀을 하셨습니다. đã nói về cái bữa tiệc cưới đúng không ạ? 왕이요 이제 아들을 위해서 혼인잔치를 준비했는데 Người cha thì đã chuẩn bị tiệc cưới cho con trai của mình ạ, 그리고 많은 사람들을 초청을 합니다. và cũng đã mời rất nhiều người đến ạ. 근데 많은 사람들이 거절을 해요. Nhưng mà nhiều người lại từ chối cái lời mời đó ạ. 제가 밭을 샀기 때문에 제가 가서 좀 밭을 봐야 되겠습니다. Bởi vì tôi phải đi mua ruộng nên bây giờ tôi phải đi ra ruộng xem thế nào. 밭을 살 때 충분히 보지 않았을까요? Bởi vì tôi mới mua ruộng rồi nên bây giờ tôi phải đi xem ruộng. Chẳng phải là lúc mua ruộng rồi thì đã xem đủ rồi hay sao? 우리 비싼 값 주고 사는 거는 더 철저히 따져보잖아요. Thường những cái gì mà đắt mình phải bỏ cái giá tiền đắt ra để mua thì lúc mua mình đã mình phải xem kỹ lưỡng rồi mới mua đúng không ạ? 핑계였죠. Cái lời đó chỉ là một lời biện minh mà thôi ạ. 그리고 저는 소를 10마리 샀으니까 그거 지금 시험하러 가봐야겠습니다. Bởi vì tôi mới mua 10 đôi bò nên là 10 con bò. Nên là bây giờ tôi phải đem nó đi để thử xem như thế nào đã. 사기 전에 시험 다 해봤을 텐데. Lúc mà mua thì chắc chắn là cũng đã thử rồi mà đúng không ạ?
또 어떤 사람은 나는 장가 들었으니까 가봐야 되겠다고 못 Mà 가겠다고. có ai đó thì lại từ chối rằng bởi vì tôi phải lấy vợ nên là tôi không thể đến được. 아내랑 같이 와도 되는데요. Tôi mới lấy vợ nên tôi không thể đến được. Vậy thì cái người này chỉ đi cùng với vợ đến là được mà đúng không ạ? 하나님도 이 혼인잔치, 이 복음의 혼인잔치를 베풀고 계시는데요. Đức Chúa Trời Ngài cũng đang chuẩn bị sẵn cái bữa tiệc cưới này ạ. 사람이 구원을 받으면 그리스도 예수님의 신부가 됩니다. Con người khi nhận được sự cứu rỗi thì sẽ trở thành cô dâu của Đấng Christ ạ. 예, 그냥 와서 말씀을 듣기만 하면 됩니다. Chỉ cần đến nghe lời của Chúa là được ạ. 근데 사람들이 관심이 없잖아요. Nhưng mà người ta không quan tâm ạ. 그래서 청함을 입은 사람은 많되 택함을 입은 사람은 적도다. Vậy nên là nhiều người được mời nhưng ít người được chọn đấy. 그 혼인잔치를 거절했던 어리석은 사람들, Những cái người dại dột đã từ chối cái lời mời của tiệc cưới đó 예, 그 중에 대표적인 사람이 바로 가룟 유다일 겁니다. thì có lẽ đại diện cho những cái người đó chính là Judas Iscariot ạ. 가룟 유다는 예수님의 12 사도 중에 한 명이었습니다. Judas Iscariot là một trong 12 môn đồ của Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님과 3년 반을 동고동락했습니다. Là một người đã cùng đồng cam cộng khổ với sứ đồ Phaolô trong vòng 3 năm và với Đức Chúa Giêsu trong vòng 3 năm rưỡi ạ. 3개월도 아니고요. Không phải là 3 tháng đâu ạ, 3년 반을요. mà là 3 năm rưỡi đi ạ. 그러니까 그 예수님의 성품과 인격을 더 가까이서 느낄 수 있었을 거예요. Thế là có lẽ là Judas Iscariot cũng đã được ở ngay sát và thấy được cái nhân phẩm vừa rồi cái phẩm chất của Đức Chúa Giêsu rồi. 예수님의 말씀도 많이 들었고요. Cũng đã được nghe nhiều lời Đức Chúa Giêsu phán rồi ạ. 예수님의 기적도 가장 가까이서 볼 수 있었을 Và 겁니다. có lẽ cũng là cái người được gần nhất thấy được cái phép lạ của Đức Chúa Giêsu ạ. 근데 유다는 지옥 갔습니다. Nhưng mà Judas đã đi xuống địa ngục ạ. 왜요? Tại sao ạ? 말씀에 관심이 없어요. Bởi vì không quan tâm đến lời của Chúa ạ. 천국에 관심 없어요. Không quan tâm đến thiên đàng. 그의 관심은 오직 돈이었습니다. Và mối quan tâm của anh ta chỉ là tiền bạc mà thôi ạ. 씨 뿌리는 비유를 보면 Khi chúng ta đọc cái ẩn dụ về hạt gieo giống ấy ạ, 가시덤불에 뿌려진 씨에서는 결실할 수가 없습니다. thì cái hạt giống rơi ở trong bụi gai ấy, thì gai gốc ấy, thì không thể nào mà Kết quả được. 왜냐하면 가시덤불이 그 토양에서 이렇게 영양분을 다 빼앗아 가거든요. bởi vì cái bụi gai gốc đấy nó đã hút hết những cái màu mỡ của cái đất chỗ đấy rồi ạ. 이 마음에 재물에 대한 욕심이 있으면 Nếu như mà trong lòng có cái lòng ham muốn tiền bạc ạ, ham thích tiền bạc ạ. 예, 이 세상에서 잘 먹고 잘 사는 거에 마음이 매여 있으면요. Nếu như mà tấm lòng cứ chỉ bị quấn vào trong cái việc phải được ăn sung mặc sướng ở trên đời này 말씀에 안 들어갑니다. thì lời của Chúa không có vào lòng được ạ. 깨달아지지 않아요. Mà cũng không nhận biết ra lời Chúa được ạ. 왜 가룟 유대의 삶이 변하지 않았을까요? Tại sao đời sống của Judas Iscariot đã không thay đổi ạ? 저는 도적이라. Bởi vì nó là một kẻ trộm ạ. 도적이라. 도둑이에요. Kẻ trộm ạ, trộm tiền ấy, trộm tiền ấy. 마지막까지 예수님을 돈 주고 팔았습니다. Đến cùng ạ, hắn ta vẫn đã lấy trộm tiền rồi bán Đức Chúa Giêsu đi ạ. 돈에 대한 욕심 때문에 말씀이 마음에 심겨지지 않아요. Bởi vì cái lòng tham tiền bạc mà lời của Chúa không có được gieo vào trong lòng của hắn ta. 구원을 받지 못하니까 삶의 변화가 없어요. Bởi vì không nhận được sự cứu rỗi nên là đời sống không có sự biến đổi ạ. 근데 우리에게도 에서와 같은 캐릭터가 있습니다. 우리 안에. Nhưng mà ở bên trong chúng ta cũng có cái tính cách, cái nhân vật giống như là Esau ở trong chúng ta đấy ạ. 정말 중요한 거는 눈에 보이지 않는 하나님, 신앙, 영혼, 영원입니다. 정말 중요한 것은 Cái điều thực sự quan trọng là gì ạ? 눈에 보이는 것보다 눈에 보이지 않는 게 훨씬 중요합니다. Những cái thứ không nhìn thấy được bằng mắt quan trọng hơn rất nhiều so với những cái thứ thấy được bằng mắt ạ. 이 세상보다 영원한 천국이 훨씬 중요합니다. Thiên đàng là thứ quan trọng hơn rất nhiều so với thế gian này. 눈에 보이는 사람보다 보이지 않는 하나님이 훨씬 중요합니다. Rồi Đức Chúa Trời là đấng quan trọng hơn rất nhiều so với những người mà chúng ta thấy được bằng mắt này. 현재 잠깐보다 영원히 훨씬 중요합니다. Cái điều đời đời là quan trọng hơn rất nhiều so với những cái thứ hiện thực này. 근데 우리도요. Nhưng mà kể cả chúng ta, 정욕 때문에, bởi cái dục vọng xác thịt, 욕심 때문에 bởi cái lòng tham ạ, 정말 중요한 것들을 멀리할 수도 있는 겁니다. mà chúng ta có thể tránh xa cách khỏi những cái thứ thực sự quan trọng đấy ạ. 마치 에서가 팥죽과 장자의 명분을 바꾼 것처럼요. Giống như việc Esau đã đổi cái quyền trưởng nam của mình để lấy một cái bát súp đậu đỏ. 뭐 예를 들면 Ví dụ ạ, 루벤, 루벤 ạ. 이 야곱의 장자가 루벤입니다. Ruben là con trưởng của Jacob ạ. 루벤은 능력이 탁월한 사람이었는데요. Ruben là một người có cái sức mạnh rất lớn ạ. 근데 또 탁월한 사람이 아니었습니다. Nhưng không phải là một người mạnh. 창세기
49장 Chúng ta mở sách Sáng Thế Ký á, đoạn 49 á. 삼절에서 4절 Đoạn 49 từ câu 3 đến câu 4 á. 읽어주세요. Hỡi Ruben, con trưởng nam của cha, là sức mạnh của cha và là bông trái đầu tiên của sinh lực cha, vốn có địa vị cao trọng và quyền hạn tột đỉnh, quần quận như nước lũ, nên con chẳng hơn ai, vì con đã lên giường cha làm cho giường cha ô uế. 자, 3절에 권능이 탁월하도다 많은 4절에 너는 탁월치 못하리니. Ở trong câu 3, vốn có địa vị cao trọng và quyền hạn tột đỉnh, quần quận như nước lũ, nên con chẳng hơn ai. 4절에 너는 탁월치 못하리니. Con chẳng hơn ai ạ. 예, 왜 탁월한데 탁월치 못합니까? Tại sao có cái địa vị cao trọng và quyền hạn tột đỉnh như vậy nhưng mà lại không hơn ai ạ? 예, 루벤은 아버지의 첩과 동침했습니다. 성적인 죄를 지었습니다. Bởi vì Ruben đã phạm cái tội mang tính về việc quan hệ tình dục ấy, đã lên giường với vợ của cha. 그러니까 순간의 정욕을 참지 못했어요. Tức là trong khoảnh khắc đã không kiềm chế được cái dục vọng ham muốn của mình ạ. 성적인 죄를 지었어요. Và đã phạm cái tội quan hệ như vậy. 예, 능력이 탁월한데 탁월하지 못해요. Mặc dù đã có năng lực như vậy nhưng mà chẳng hơn ai ạ. 왜 하나님의 능력을 안 주시거든요. Bởi vì sao? Bởi vì Đức Chúa Trời không ban cho năng lực nữa. 삼손은 힘이 가장 센 사람이었습니다. 인류 역사상. Trong lịch sử nhân loại thì Samson là một người có cái sức khỏe mạnh nhất ạ. 이성을 가까이 하니까요. Nhưng bởi vì Samson là gần với người khác giới ạ, 힘을 잃어버렸습니다. nên là đã đánh mất đi sức mạnh ạ. 힘은 하나님이 주시는 거거든요. Bởi vì sức mạnh là do Đức Chúa Trời ban cho. 우리 그리스도인들도 Các cơ đốc nhân chúng ta cũng như vậy. 성적인 죄로 넘어지면요. Nếu như chúng ta bị sa ngã vào cái tội quan hệ như vậy, 그 잠깐의 정욕을 참지 못하고 넘어지면 chúng ta không kiềm chế được cái ham muốn tức thì lúc đó mà chúng ta bị sa ngã vào như vậy, 예, 그리스도인다운 힘을 다 뺏기게 되는 거예요. thì chúng ta sẽ bị cướp mất hết đi sức mạnh của một cơ đốc nhân ạ. 능력이 사라지는 거예요. Sẽ mất đi sức lực đấy ạ. 왜 하나님이 안 쓰시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời không sử dụng nữa. Đức Chúa Trời không ban cho nữa. 그리고 또 데마라는 그 바울의 동역자가 있었습니다. Và có một người tên là Dema, là một người cộng sự của Phao-lô ạ. 이 데마는요, 사도 바울께서 감옥에 가는 거기까지 같이 동행했던 사람이에요. 복음 전하는 것 때문에. Dema là một người đã đồng hành cùng với sứ đồ Phao-lô đến tận lúc mà bị nhốt vào trong tù để truyền giao tin lành như vậy. 근데 결국 세상을 사랑해서 데살로니가로 갔습니다. Nhưng mà cuối cùng Dema do ham mê đời này, yêu thích thế gian nên đã đi đến Thessalonica. 사도 바울의 동역자라고 하는 아주 위대한 Một cái 그 người 이름이 있었는데요. mang cái danh rất là quý giá, là người cộng sự của sứ đồ Phao-lô đi truyền giao tin lành như vậy. 이 세상을 사랑하는 마음 때문에 Nhưng bởi cái tấm lòng yêu thích thế gian này 예, 그걸 버린 거예요. mà đã bỏ đi cái danh phận đó, bỏ đi đức tin đó, 그 위대한 직분을요. bỏ đi cái chức phận quý giá đó. 우리도 그렇습니다. Và chúng ta cũng có thể như vậy. 예, 하나님께서 우리에게 하나님 일을 할 수 있는 기회를 주셨습니다. Đức Chúa Trời thì đã ban cho chúng ta có cơ hội để chúng ta cơ hội quý giá để chúng ta có thể làm công việc của Chúa. 하나님께서 우리를 쓰겠다고 하십니다. Đức Chúa Trời nói rằng Ngài sẽ sử dụng chúng ta. 귀하게 쓰임 받아야 되잖아요. Thế chúng ta phải nhận được sự sử dụng quý giá từ Chúa, đúng không ạ? 근데 세상을 사랑하는 마음 때문에 세상에 매여 있으면 Nhưng mà nếu như bởi cái tấm lòng yêu thích thế gian rồi bị trói buộc bởi những cái thứ của thế gian, 예, 주님 일을 더 충성스럽게 할 수 없는 겁니다. thì chúng ta không thể nào mà làm công việc của Chúa một cách trung tín, trung thành được nữa. 또 주님과 만나는 시간을 경홀히 여겨서는 안 될 겁니다. Và chúng ta cũng không được chảnh mảng trong cái việc, không được xem nhẹ cái thời gian gặp gỡ với Chúa. 말씀을 읽고 Đọc sách Kinh Thánh này, 기도드리고 dâng lời cầu nguyện này. 주님과의 개인적인 사귐의 시간이 있잖아요. Rồi có cái khoảng thời gian mà chúng ta có mối tương giao riêng giữa cá nhân mình với Đức Chúa Trời, đúng không 내가 ạ? 교제 나오고 Rồi mình cũng đến tham gia nhóm họp không 이거 không? 얼마나 중요한 시간입니까? Đó là cái thời gian quý giá biết bao ạ. 이런 것들을 Những cái khoảng thời gian này ạ, 경홀히 여겨서는 안 될 거예요. chúng ta không có được xem nhẹ, không được chảnh mảng nó 세상 것들 때문에. bởi những cái thứ của thế gian này ạ. 여기 Ở đây ạ, 창세기 25장 돌아갑니다. chúng ta mở lại sách Sáng Thế Ký đoạn 25 ạ. 32절이에요. Đoạn 25 câu 32.
에서가 가로되 내가 죽게 되었으니 이 장자의 명분이 내게 무엇이 유익하리요? Esau bảo sắp chết đến nơi rồi anh còn dùng quyền trưởng nam làm gì nữa? 아무리 죽게 되었어도 Cho dù có sắp chết đến đâu đi chăng nữa 끝까지 지켜야 될 게 있습니다. thì vẫn có cái mà chúng ta cần phải giữ đến cùng ạ. 그러죠? Đúng không ạ? 장자의 명분은 뺏기면 안 되는 거예요. 팔면 안 되는 거예요. Không được để người khác cướp mất đi quyền trưởng nam và cũng không được bán đi quyền trưởng nam này ạ. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng như vậy ạ. 아무리 죽게 될지라도 Cho dù mình có sắp chết đến đâu 이 그리스도의 신분, 이 그리스도인이라는 이름은 끝까지 지켜야 되는 거예요. thì mình vẫn cần phải giữ vững cái danh phận là cơ đốc nhân này đến cùng ạ. 나는 그리스도인이다. Mình là một cơ đốc nhân, 나는 하나님의 자녀다. mình là con cái của Đức Chúa Trời ạ. 다니엘과 다니엘의 세 친구를 생각을 해보십시오. Chúng ta hãy nhớ đến Daniel và ba người bạn của Daniel xem ạ. 그 네 사람은 외국에 팔려갔습니다. 노예로. Bốn người này đã bị bắt đi làm nô đày ở một đế quốc khác ạ. 예, 왕이 말합니다. Và lúc đó thì vua có phán như thế này: 이 금신상에 절하지 않으면 풀무불에 집어넣겠다. nếu như các ngươi không có thờ lại cái pho tượng bằng vàng kia thì ta sẽ ném các ngươi vào trong lò lửa. 다니엘의 그 세 친구들은 절하지 않았습니다. Và ba người bạn của Daniel đã không có thờ lại tượng vàng đó ạ. 왕에게 담대하게 말했죠. Họ đã dạn dĩ nói với vua như thế này: 우리는 기도하지 않을 겁니다. chúng tôi sẽ không có thờ lại đâu. 그리고 우리가 풀무불에 들어갈지라도 우리 하나님께서 도와주실 겁니다. Và cho dù vua có ném chúng tôi vào lò lửa đi chăng nữa thì Đức Chúa Trời của chúng tôi cũng sẽ giải cứu chúng tôi. 그리 아니하실지라도 Và cho dù Ngài có không giải cứu chúng tôi 우리는 절하지 않습니다. thì chúng tôi cũng tuyệt đối không có thờ lại tượng thần đâu. 얼마나 멋집니까? Đó là một cái hình ảnh đẹp biết bao ạ. 죽는 일이 있어도 그 신앙은 고수한 거거든요. Dù sắp chết đến nơi nhưng mà vẫn luôn cố thủ với đức tin của mình ạ. 다니엘도 그렇습니다. Daniel cũng đã như vậy ạ. 왕이 아닌 사람에게 절을 하면 이제 사자굴에 들어간다는 법이 있었어요. Đã có một cái luật rằng nếu như mà không thờ lại vua mà lại đi thờ cúi lạy thần khác như vậy thì sẽ bị ném vào trong hầm sư tử ạ. 예, 다니엘은 그건 알고도 기도합니다. Mặc dù Daniel đã biết được cái luật đó nhưng Daniel vẫn đã cầu nguyện ạ. 기도하면 죽는 걸 알고도 기도합니다. Mặc dù biết là cầu nguyện mình sẽ chết nhưng vẫn cứ cầu nguyện ạ. 왜요? Tại vì sao ạ? 다니엘은 기도 안 하면 죽는 사람이었거든요. Bởi vì đối với Daniel ông không cầu nguyện thì ông sẽ chết ạ. 그 기도하는 시간이 자기에게 가장 행복한 시간이었거든요. Bởi vì cái thời gian cầu nguyện đối với ông là thời gian hạnh phúc nhất ạ. 차라리 사자굴에 가겠다. Thà là tôi bị ném vào hầm sư tử còn 예, hơn. 문 열어두고 기도했습니다. Nên là Daniel đã mở cửa sổ của mình ra và cầu nguyện cho người ta thấy. 이게 진짜 신앙 아니겠습니까? Đấy chẳng phải là đức tin hay sao? 그 결과가 무엇입니까? Và kết quả là gì ạ? 예, 그들은 하나님의 능력을 경험했습니다. Họ đã trải nghiệm được quyền năng của Đức Chúa Trời. 다니엘의 세 친구들은 풀무불에 들어갔지만 머리털 하나 그슬리지 않았고요. Ba người bạn của Daniel mặc dù đã bị ném vào lò lửa hực như vậy nhưng mà một sợi tóc trên đầu họ cũng không bị thiêu cháy ạ. 거기서 예수님을 만났습니다. Và tại trong cái lò lửa đó thì họ đã được gặp Đức Chúa Giêsu ạ. 다니엘도 사자굴에 들어갔지만 Daniel cũng vậy, mặc dù đã bị ném vào trong hầm sư tử ạ. 예, 사자들이 전혀 다니엘 공격하지 않았고요. Nhưng mà các con sư tử ở trong hầm đó thì hoàn toàn không có tấn công Daniel ạ. 오히려 안전하게 나왔습니다. Mà ngược lại Daniel còn được an toàn, được đưa ra khỏi hầm đó ạ. 우리가 아무리 죽게 되었어도 Cho dù chúng ta có rơi vào cái tình cảnh sắp chết đến 우리가 đâu 아무리 상황이 궁핍해져도 và cho dù cái hoàn cảnh của chúng ta có bần cùng đến đâu 양보할 수 없는 게 있습니다. thì cũng có cái mà chúng ta tuyệt đối không được nhượng bộ ạ. 내가 세상과 타협하지 않는 이유는 Lý do mà mình không có thỏa hiệp với thế gian là gì ạ? 예, 그리스도인의 명예를 지키기 위해서입니다. Đó là để giữ vững cái danh phận cơ đốc nhân của mình ạ. 예, 야곱은 이 장자의 명분이 너무나 사고 싶었어요. Jacob rất muốn mua quyền trưởng nam này 왜냐하면 생각을 많이 했거든요. bởi vì Jacob đã suy nghĩ nhiều ạ. 야, 내가 조금만 더 빨리 태어났으면 얼마나 좋았을까? Ui, nếu mà mình được sinh ra trước thì có phải tốt hơn không? 내가 장자의 명분을 받을 수 있었을 텐데. Như vậy thì có lẽ là mình đã nhận được cái quyền trưởng nam rồi. 근데 거기서 포기하지 않았죠. Nhưng mà tại đó thì Jacob không từ bỏ. 물론 야곱의 방법은 잘못됐습니다. Hiển nhiên thì cái cách Jacob làm là sai. 근데 Nhưng- 그 축복을 사모하는 마음은 하나님께서도 칭찬하십니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã khen ngợi Jacob về cái tấm lòng muốn nhận được sự chúc phước từ quyền trưởng nam đấy ạ. 구원도 그렇죠. Sự cứu rỗi cũng như vậy đúng không 우리는 ạ? 아담의 후손으로 태어났습니다. Chúng ta thì sinh ra từ dòng dõi của Adam ạ. 죄인으로요. Sinh ra là tội nhân ạ. 너무나 많은 죄를 지었었는데 Và chúng ta đã phạm rất nhiều tội lỗi ạ. 도저히 우리는 천국에 갈 수 없는 사람들이었는데요. Vốn dĩ chúng ta là những người tuyệt đối không thể lên được thiên đàng ạ. 예. 회개했고 복음을 듣고
이제 복음을 알게 됐습니다. Nhưng mà chúng ta đã ăn năn, được nghe tin lành và chúng ta đã nhận biết ra tin lành. 근데 누가 구원을 받습니까? Ai là người nhận được sự cứu rỗi ạ? 관심 있는 사람. Là những người có quan tâm ạ. 그리고 정말 구원받기를 갈구하는 사람이 구원받습니다. Và người nào mà thực sự khao khát khẩn cầu mình muốn nhận được sự cứu rỗi thì người đó sẽ nhận được sự cứu rỗi ạ. 마태복음 11장입니다. Chúng ta mở sách Matthew đoạn 11 ạ, 12절. câu 12. 마태복음 11장 12절. Sách Matthew đoạn 11 câu 12 ạ. 예, 우리 같이 읽겠습니다. Câu 12 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 세례 요한의 그 때부터 지금까지 천국은 침노를 당하나니 침노하는 자는 빼앗느니라. 침노하는 자는 빼앗느니라. Kẻ cường bạo muốn chiếm lấy vương quốc ấy ạ. 예. 하나님의 축복은요, 우리가 더 갈구해야 돼요. Chúng ta cần phải khao khát khẩn khoản hơn nữa về sự chúc phước của Đức Chúa Trời. 구원도 그렇습니다. Sự cứu rỗi cũng như vậy ạ. 예, 무관심한 사람이 구원받는 일은 절대 없어요. Tuyệt đối không có cái chuyện nào mà sự cứu rỗi lại được ban cho cái người không quan tâm ạ. 관심이 있고 회개하고 갈구하는 그 사람에게 정말 구원을 이루어 주십니다. Mà sự cứu rỗi sẽ thực sự được hoàn tất trên một cái người mà thực sự khao khát, khẩn cầu và quan tâm ạ. 하나님은 축복해 주시길 원하니까요. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài muốn chúc phước ạ. 그 축복을 갈구하는 사람을 아십니다. Nên là Ngài biết được người nào đang khao khát sự chúc phước này. 그리고 실제로 축복을 해 주십니다. Và trên thực tế Ngài ban phước cho người đó ạ. 하나님 뜻 안에서. Trong ý muốn của Chúa. 야곱은요, 그 이름의 뜻이 간사하고 얍삽하다라는 뜻이 있습니다. Tên của Gia-cốp mang ý nghĩa là gian xảo và quỷ quyệt ạ. 비록 간사했지만 Mặc dù ông đã gian xảo, 예, 그는 축복을 받는 데는 정말 뛰어났던 사람이에요. nhưng mà ông là một người thực sự 축복을 rất là 갈구하는데. tài giỏi và khao khát trong việc muốn nhận được sự chúc phước ạ. 야곱. Gia-cốp ạ. 우리도 야곱과 같은 삶을 살면서 하나님으로부터 축복을 받아야 되는데요. Chúng ta cũng cần phải sống một cái cuộc sống giống như Gia-cốp và nhận được sự chúc phước từ Đức Chúa Trời. 그러려면 생각을 많이 해야 됩니다. Thế thì chúng ta cần phải suy nghĩ nhiều ạ. 하나님에 대해서, Suy nghĩ nhiều về Đức Chúa Trời, 영원한 천국에 대해서, suy nghĩ nhiều về thiên đàng đời đời, 상급에 대해서. suy nghĩ về phần thưởng ạ. 정말 영적인 이런 것들을 우리가 많이 생각을 해야 돼요. Thực sự là chúng ta cần phải suy nghĩ nhiều về những cái điều thuộc linh ạ. 근데 생각은 어디서부터 이렇게 일으켜집니까? Nhưng mà suy nghĩ của chúng ta nó được bắt nguồn từ đâu ạ? Nó được nảy sinh từ đâu ạ? 보고 듣는 거예요. Từ việc mình nghe và thấy đúng không ạ? 아, 분가 먹고 싶다. Ôi mình muốn ăn bún cá. 왜 이런 생각이 났을까요? Tại sao lại có suy nghĩ đó ạ? 제가 분가를 먹어본 거죠. Bởi vì đã từng ăn bún cá rồi 그 맛을 아는 겁니다. và biết được cái vị của nó rồi. 그러니까 먹고 싶은 생각이 또 올라오는 거예요. Thế nên là một cái suy nghĩ là muốn ăn bún cá đó nó mới nổi lên như vậy. 아, 그거 보고 싶다. Ôi mình muốn xem cái đấy. 왜 보고 싶은 생각이 일어났을까요? Tại sao mình lại nảy sinh cái suy nghĩ là mình muốn xem ạ? 예, 재밌게 봤거든요. Bởi vì trước đó mình đã xem cái đấy thấy hay và thú vị rồi. 그러니까 또 재밌게 보는 거예요. Thế nên là mình lại muốn xem cái đấy tiếp ạ. 우리는 보고 듣는 거에 의해서 내 생각이 일으켜집니다. Cái suy nghĩ của chúng ta nó được khơi dậy và được nảy sinh từ những cái chúng ta nhìn và xem và nghe. 예, 그러니까 우리는 더 하나님 말씀을 들어야 되는 겁니다. Vậy nên là chúng ta cần phải nghe lời của Chúa nhiều hơn nữa ạ. 하나님 말씀을 더욱 봐야 되는 Và 겁니다. chúng ta cần phải xem lời của Chúa nhiều hơn nữa ạ. 그렇지 않으면요, Nếu không, 다른 생각들이 우리의 마음을 꽉 붙잡게 됩니다. nếu không những cái suy nghĩ khác nó sẽ bám chặt, trói chặt cái chứa đầy trong cái suy nghĩ trong đầu của chúng ta đấy ạ. Trong tấm lòng của chúng ta 디모데후서 đấy. 4장 Chúng ta mở sách Timôthê 2 đoạn 4 ạ. 삼절 Timôthê 2 đoạn 4 câu 3, 그리고 4절입니다. câu 3 và câu 4 ạ. 디모데후서 4장 3절. Timôthê 2 đoạn 4 câu 3. 때가 이르리니 사람이 바른 교훈을 받지 아니하며 귀가 가려워서 자기 사욕을 쫓을 스승을 많이 두고 Vì sẽ đến một thời điểm người ta không chịu nghe giáo lý chân chính, nhưng theo tư dục mà quy tụ nhiều giáo sư quanh mình để được nghe những lời êm tai. 예, 때가 이르리니 어느 때가 되면 Sẽ đến một thời điểm nào đó, 이제 사람들이 바른 교훈, 건전한 교훈을 받지 않는다라는 겁니다. người ta không
chịu nghe, không chịu đón nhận cái giáo lý chân chính nữa. 예, 말씀을 듣기 싫어한다는 겁니다. Điều đó có nghĩa là không thích nghe lời của Chúa nữa. 말씀에 관심이 없어진다라는 거예요. Và trở nên không quan tâm đến lời của Chúa nữa. 그리고 귀를 돌이켜서 Rồi bịt tai mình lại. 진리에서 귀를 돌이켜서 4절에 Trong câu 4, bịt tai không nghe chân lý ấy, 허탄한 이야기를 쫓으리라. mà hướng tai của mình đến những cái chuyện hoang đường ấy. 예, 자기의 사욕을 쫓을 그런 이야기들. 자기 Hướng đến những cái câu chuyện 자기 욕심, liên quan đến dục vọng xác thịt của mình, 육체가 원하는 것. những cái điều mà xác thịt mình mong muốn ạ. 예, 그런 것들을 듣는다. 그런 것들에 관심을 갖느라고요. Quan tâm và hướng đến những cái điều đó. 진리의 교훈에서 말씀에서 귀를 돌이킨다라는 거예요. Rồi bịt tai không chịu nghe lời của Chúa, không chịu nghe lời chân lý nữa. 네, 우리 형제자매들 한번 일주일의 삶을 돌아보셔요. Các anh chị em chúng ta cũng vậy, chúng ta hãy thử nhìn lại một đời sống của mình một tuần đã qua đi ạ. 우리는 얼마나 말씀에 귀를 기울였습니까? Liệu rằng chúng ta đã nghiêng tai của mình đến hướng đến lời của Chúa được bao nhiêu ạ? 얼마나 말씀을 보았습니까? Rồi mình đã đọc và xem lời Kinh Thánh được bao nhiêu ạ? 말씀을 듣지도 않고 보지도 않았다면요. Nếu như mình đã không đọc sách Kinh Thánh và cũng không nghe lời của Chúa như vậy, 내가 지금 3절, 4절의 주인공인 거예요. thì mình đang là nhân vật chính của câu 3 và câu 4 này đấy ạ. 그런데 어떻게 하나님에 대한 생각이 나올 수 있겠습니까? Vậy thì làm Sao mà nghĩ đến Đức Chúa Trời được ạ? 어떻게 주님 은혜에 보답하려는 생각이 나올 수 và làm 있겠습니까? sao mà ra được cái suy nghĩ là muốn báo đáp ân điển của Chúa được ạ? 진짜 무서운 말씀입니다. Đây là một cái lời thực sự đáng sợ. 그리스도인들이 말씀에서 귀를 돌이킨다니 무슨 말입니까? Cơ đốc nhân mà lại bịt tai không chịu nghe lời của Chúa như vậy thì nó nghĩa là gì ạ? 지금 우리 안에서 일어나고 있는 일입니다. Đây là cái sự việc đang xảy ra ở trong chúng ta đấy ạ. 그래서 우리는요, Vậy nên là chúng ta 보고 듣는 것을 정말 잘해야 돼요. thực sự cần phải làm tốt trong cái việc xem và nghe. 예수님께서 말씀하시기를 Đức Chúa Giêsu có nói rằng 무엇을 듣는가 조심하고 Hãy suy xét điều mình nghe. 어떻게 들을지 조심하라고 하셨습니다. Chúa nói rằng hãy cẩn thận về cách các con nghe. 그리고 이제 이 야곱은요, và Jacob ạ 정말 하나님의 축복을 간구했잖아요. là một người thực sự đã rất là khao khát tìm cầu khẩn cái sự chúc phước của con trưởng nam ạ. 자격은 없었습니다. Ông thì không có tư cách ạ. 근데 Tuy nhiên ạ, 그 하나님의 축복을 갈구하는 그 마음은 정말 컸습니다. nhưng mà cái tấm lòng rất là khao khát cái sự chúc phước đó ở trong ông thì rất lớn ạ. 그리고 결국 하나님의 축복을 받았습니다. Và cuối cùng ông đã nhận được sự chúc phước của Đức Chúa Trời. 우리 창세기 Chúng ta mở lại sách Sáng Thế Ký 32장입니다. đoạn 32. 창세기 32장 Sách Sáng Thế Ký đoạn 32 24절 câu 24 ạ. 야곱은 홀로 남았더니 어떤 사람이 날이 새도록 야곱과 씨름하다가 Đang khi Jacob ở lại một mình thì có một người vật lộn với ông cho đến rạng đông. 예, 야곱이 그 에서로부터 장자의 명분을 빼앗았고요. Sau khi mà Jacob đã cướp được cái quyền trưởng nam từ Esau rồi 그리고 아버지 이삭에게도 축복을 받습니다. và cũng đã nhận được cái sự chúc phước từ cha của mình là Isaac rồi. 예, 에서가 이걸 알고 야곱을 죽이려고 했는데요. Và sau khi mà Esau biết được điều đó thì Esau tính giết hại Jacob ạ. 어머니 리브가가 알고 이 야곱을 자기 친정으로 피신시킵니다. Nhưng mà Rebecca đã biết được cái ý đồ đó của Esau nên là đã cho Jacob được tẩu thoát và đến ẩn náu ở nhà cậu của mình ạ. 이제 시간이 20년이 흘렀습니다. Và 20 năm trôi qua 하나님께서 야곱에게 고향으로 돌아가라고 하셔요. thì Đức Chúa Trời có phán với Jacob là con hãy trở về quê hương của mình. 그래서 이제 야곱이 사람을 보내서 형 에서에게 이제 돌아가겠다고 이렇게 하는데요. Vậy nên là Jacob đã sai người của mình để gặp Esau và nói Esau rằng là em sẽ trở về. 에서가 400명의 군사들을 데리고 자기를 맞으러 나온다는 거예요. Và sau đó thì Esau đã dẫn theo 400 quân lính để ra để đón Jacob ạ. 얼마나 두려워요. Thế thì lúc đấy Jacob sợ hãi biết bao ạ. 그러니까 이제 이 양떼와 자기 가족들이 이렇게 진을 나눠서요. Vậy nên là Jacob đã chia ra theo doanh trại đơn vị là gia súc với cả là 네, 가족들도. gia đình của mình rồi
đầy tớ của mình. 순서대로 보내고 tức là 자기는 이제 마지막에 이렇게 남아 있습니다. phân chia để cho đi theo thứ tự ạ. Từ gia súc rồi đầy tớ rồi đến gia đình của mình, sau đến mà mới đến là cuối cùng là đến gia đình của mình ạ. 홀로 남았습니다. Và lúc bấy giờ thì Jacob được ở lại một mình. 근데 그때 어떤 사람이 이제 야곱에게 와서 씨름을 하는 거예요. 씨름. Nhưng mà có một ai đó lại đến với Jacob rồi lại vật lộn với ông ạ. 근데 그 사람이 보니까요. 야곱이 포기를 안 하는 거예요. Và người này thì thấy rằng là Jacob không chịu buông ạ. 그래서 이제 야곱의 환도표를 쳐버렸습니다. Vậy nên là cái người này đã đánh vào xương hông của Jacob ạ. 그 뼈가 부러진 것이죠. Và cái xương hông này đã bị gãy ạ. 그래도 야곱이 그 사람을 놓질 않아요. Và dù như vậy Jacob cũng không có buông người này ra. 그러면서 야곱이 26절처럼 말합니다. Và trong câu 26 thì người này có nói như thế này. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그 사람이 가로되 날이 세려하니 나로 가게 하라. 야곱이 가로되 당신이 내게 축복하지 아니하면 가게 하지 아니하겠나이다. 예, 이게 야곱의 마음입니다. Đây chính là tấm lòng của Jacob. 여기 사람은 하나님이십니다. Và người đó ở đây chính là Đức Chúa Trời. 이게 우리에게 무엇을 보여주시냐면요. Và điều này cho chúng ta thấy được điều gì ạ? 야곱은 하나님의 축복받기를 간절히 원했습니다. Jacob đã rất khao khát muốn nhận được sự chúc phúc của Đức Chúa Trời. 축복 안 해주면 저는 안 갑니다. Nếu như mà Ngài không ban phước cho con thì con sẽ không buông Ngài ra đâu. 야, 그러니까 하나님이요. Thế nên là Đức Chúa Trời ạ, 야곱 대신에 새로운 이름을 주셨어요. Ngài đã ban cho Jacob một cái tên mới ạ, 이스라엘입니다. là Israel ạ. 하나님과 겨루어 이겼다라는 거죠. Đó có nghĩa là đã thắng được Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 사람이 어떻게 이길 수 있겠습니까? Con người thì làm sao mà thắng được Đức Chúa Trời ạ? 축복을 받는 쪽으로 야곱은 승리했다라는 거예요. Mà lời đó có nghĩa là Jacob đã giành phần thắng về phía xin được sự chúc phước đấy. 예. 그리고 31절에 Rồi câu 31 ạ. 30절 같이 읽겠습니다. Câu 30 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 그러므로 야곱이 그곳 이름을 브니엘이라 하였으니 그가 이르기를 내가 하나님과 대면하여 보았으나 내 생명이 보존되었다 함이더라. 브니엘은 하나님의 얼굴입니다. Phainiel là mặt của Đức Chúa Trời ạ. 정말 하나님의 축복을 갈구했던 그는 Thực sự là cái người đây là Jacob này đã khao khát sự chúc phúc của Đức Chúa Trời. 정말 하나님의 얼굴을 대면할 수 있었습니다. Thì người nào mà thực sự khao khát sự chúc phúc của Đức Chúa Trời thì đã được thực sự đối mặt với Đức Chúa Trời. 무슨 뜻입니까? Điều đó có nghĩa là gì ạ? 정말 하나님께 간절히 매달렸더니요. Đó là nếu như mà thực sự chúng ta khao khát bấu víu vào Đức Chúa Trời 하나님의 능력을 체험하게 되는 거예요. thì chúng ta sẽ được trải nghiệm quyền năng của Đức Chúa Trời. 이게 야곱입니다. Đấy chính là Jacob ạ. 내 생각에 불가능해 보이는 일들이 있을지라도 Cho dù có những cái việc mà bằng suy nghĩ của mình thì mình nghĩ là nó không có thể nào mà thực hiện được. 전도라든지요. Ví dụ như việc truyền giảng này 아니면 내 삶의 어려움이라든지 hay là những cái khó khăn trong cuộc sống của mình 아니면 지금 뭔가 피하고 싶은 상황이라든지 hay là những cái hoàn cảnh nào đó mà hiện tại mình muốn tránh khỏi nó ạ. 주님께 매달린다면 Nhưng mà khi ở trong hoàn cảnh đó mình vẫn cứ bấu víu vào Chúa 주님께서 안 도와주실까요? thì Chúa lại không giúp đỡ mình sao ạ? 너희가 악한 자라도 자식에게 좋은 것을 줄 알거든 하물며 하늘에 계신 너희 아버지께서 구하는 자에게 좋은 곳으로 주시지 않겠느냐. Vậy nếu con vốn là người xấu còn biết cho con mình các vật tốt, huống chi cha các con ở trên trời lại không ban những vật tốt cho những người xin Ngài sao ạ? 예, 하나님은 갈구하는 자에게 축복해 주십니다. Đức Chúa Trời Ngài sẽ ban phước cho những người nào mà khao khát cầu khẩn ạ. 야곱은 부족한 것도 많고 Jacob cũng có nhiều điều thiếu sót ạ, 꾀도 많고요. cũng có nhiều mưu kế ạ, 잘못도 많이 했지만 cũng đã mắc nhiều lỗi lầm ạ. 예, 정말 하나님의 축복을 사모하는 Nhưng 사람이었어요. mà ông là một người thực sự khao khát sự chúc phúc của Đức Chúa Trời ạ. 그 야곱입니다. Đấy chính là Jacob ạ. 그래서 우리는 에서처럼 정말 중요한 것들을 경홀히 여겨서는 안 되고요. Vậy nên là chúng ta tuyệt đối không có được xem nhẹ những cái thứ quan trọng giống như Esau ạ. 야곱처럼 더 하나님의 축복을 갈구해야 되겠습니다. Mà chúng ta cần phải khao khát sự chúc phúc của Đức Chúa Trời hơn nữa giống như Jacob ạ. 그러려면 하나님에 대해서 정말 많이 생각해야 됩니다. Thế thì để được như vậy thì chúng ta cần phải suy nghĩ nhiều về Đức Chúa Trời hơn nữa ạ. 아시겠죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 아버지, 저희에게 이 귀한 성경을 주심에 감사드립니다. Đức Chúa Trời Cha của chúng con ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con lời của Chúa. 세상에 마음을 뺏기기 쉬운 이 마지막 때에 저희가 살아가고 있습니다. Chúa ơi, chúng con đang sống ở trong cái thời kỳ cuối cùng, là thời kỳ dễ cướp mất đi tấm lòng của chúng con. 정욕대로 사는 것이 아니라 Xin Chúa giúp đỡ để chúng con không sống theo dục vọng xác thịt. 육체 소욕대로 사는 게 아니라 Chúng con không sống theo ham muốn của xác thịt này.
주님 뜻 가운데 그리스도인답게 살아갈 수 있도록 Và 도와주시옵소서. xin Chúa giúp đỡ để chúng con có thể luôn sống theo ý muốn của Chúa và sống ở trong Chúa. 하나님의 자녀답게 살 수 있도록 더욱 인도해 Chúa 주시옵소서. ngài dẫn dắt để chúng con có thể sống ra dáng là một cơ đốc nhân, sống ra dáng là con cái của Chúa. 우리 중에 누구도 잠깐 있다 없어질 세상 것들 때문에 하나님이 주실 영원한 것들을 버리지 않도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, xin Chúa ngài giúp đỡ chúng con để không một ai trong chúng con bởi vì những cái thứ của đời này, những cái thứ tạm thời và chóng qua này mà từ bỏ đi, buông bỏ mất đi những cái thứ đời đời. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen.